Ông nội đã cho ta miếng ngọc bội này, luôn nói là bảo vật. Sao ta chẳng thấy gì cả? Thôi kệ. Ôi trời. Ký chủ có thể dùng tinh huyết để hiện sản phẩm hiện đại. Đây là đâu vậy? Trang trí, cổ kính và sang trọng thế này. Thời cổ đại. Mình xuyên không rồi. Tên nhóc kìa, người dám. Ta giết người. Hiểu lầm rồi. Chu Vân, con trai của Tiêu Giao Vương. Dám bỏ thuốc ta. Sao không làm chuyện kích thích hơn nữa đi. Tới đây, vui vẻ nào. Chu Vân, ngươi thật to gan. Dám thừa dịp Bắc Ly phái sứ thần đến Đại Chu mà mạnh tay bắt cóc tiểu công chúa, làm ra chuyện như vậy. Ngươi cũng đã đánh cắp quốc bảo vĩ đại của Đại Chu. Cho dù phụ thân ngươi là Tiêu Giao Vương có đến, cũng không bảo vệ được ngươi đâu. Là thế tử của Tiêu Giao Vương, những năm nay chỉ biết ăn chơi sa đọa. Bây giờ lại còn làm ra chuyện hèn hạ như vậy. Đồ vô liêm sỉ như ngươi sao xứng gả cho bổn công chúa. Bổn công chúa sẽ đi nói với Tiêu Giao Vương hủy hôn ước. Trộm cắp, bắt cóc, lại còn hủy hôn. Cái quái gì thế này? Các ngươi đang giở trò lừa đảo à? Ta xem lần này ai bảo vệ được ngươi. Ngươi đâu? Bắt lấy cho ta. Đợi đã. Hiểu lầm rồi. Ấy, thả ra. Triệu Trường Phong, người dám bắt con trai ta. Tiêu Giao Vương, ngươi tuy là đại tướng quân uy chấn một phương, nhưng cũng phải tuân theo luật pháp Đại Chu. Tên tiểu tử Chu Vân này dám ăn trộm quốc bảo Đại Chu, âm mưu hãm hại công chúa Bắc Ly, tội ác tày trời. Kính xin Tiêu Giao Vương hủy bỏ hôn ước của chúng ta ngay lập tức. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tiêu Giao Vương, con trai ngươi Chu Vân định giở trò đôi bại với Tiêu công chúa. May mà ta đến kịp. Ngoài ra, Dạ Minh Châu, quốc bảo của Đại Chu bị mất, cũng được tìm thấy trong phòng ngủ của hắn. Mang lên đây. Dạ Minh Châu, truyền thuyết kể rằng vật này có thể phát sáng rực rỡ vào ban đêm. Từng có một tiểu quốc thèm muốn nó. Nữ đế Đại Chu không tiếc phát động chiến tranh, diệt cả quốc gia đó. Chu Vân, ngươi dám sỉ nhục công chúa Bắc Ly, trộm bảo vật quốc gia của Đại Chu, không giết Chu Vân, thiên lý khó dung. Lần này tỷ tỷ để ta đến Đại Chu chính là muốn lôi kéo vị Tiêu Giao Vương ngoại tộc duy nhất của Đại Chu. Nào ngờ tới lại có màn kịch hay ho này. Vân Nhi, chuyện gì vậy? Cứ nói đừng sợ. Nếu như tiểu nhân vụ oan giá họa, ta nhất định sẽ không bỏ qua. Nhìn tình hình này, rõ ràng là đang bịa đặt vụ oan. Nhưng làm cách nào để giải quyết nguy cơ này đây? Thật là một thủ đoạn hèn hạ. Sao có thể là ta được? Triệu Trường Phong hãm hại ta, kẻ ác đáng bị xử tử chính là ngươi. Triệu Trường Phong sắp chết đến nơi rồi, vẫn còn muốn ngậm máu phun người. Bảo vật Dạ Minh Châu của Đại Chu, công chúa Bắc Ly, đều là bằng chứng rõ ràng. Bằng chứng gì chứ? Chà, còn căn bản không thể nào đi trộm được. Bởi vì viên Dạ Minh Châu trước mặt này chẳng đáng để nhắc tới. Ngươi thật ngông cuồng. Dạ Minh Châu là bảo vật của bệ hạ, nổi tiếng thiên hạ. Chẳng lẽ ngươi có bảo vật nào quý hơn cả Dạ Minh Châu nổi tiếng thiên hạ? Ta tùy tiện lấy ra một món đồ cũng đủ sức đánh bại nó. Ngươi có bảo vật như vậy lại không mang ra khoe khoang, kiêu ngạo. Nếu như Chu Vân thật có thể lấy ra bảo vật còn quý hơn cả Dạ Minh Châu của thật, có thể chứng minh phần nào. Nếu như lấy không ra, kẻ tiểu nhân khoác lác, sao xứng với bổn công chúa? Ta lấy ra thì cô hôn ta một cái,
Ngươi, vô sỉ, nếu như ngươi lấy không ra, ta không chỉ muốn hủy hôn với ngươi, mà còn muốn bẩm báo bệ hạ, ban cho người tội chết. Cả thiên hạ đều biết sự quý giá của Dạ Minh Châu, cả thiên hạ chỉ có một viên. Chẳng lẽ ngươi có viên thứ hai? Viên thứ hai? À không, cha, bảo vật của con còn hơn Dạ Minh Châu gấp vạn lần. Mọi người hãy xem. Dạ Minh Châu so với vật này cũng chỉ như ánh đom đóm so với ánh trăng. Ta cần gì phải tốn công sức đi trộm Dạ Minh Châu làm gì? Bổn công tử còn tưởng là vật gì, không ngờ chỉ là một cục sắt gì. Lừa bịp. Sắt gì à? Có thích khách. Người đâu? Hộ giá. Ánh sáng của vật này vậy mà thật sự còn mạnh hơn Dạ Minh Châu gấp trăm lần. Vậy mà lại có thần vật như vậy, còn đẹp hơn cả bảo vật của Đại Chu Quốc. Đúng vậy, ta có vật này rồi, cần gì phải đi trộm Dạ Minh Châu? Cho dù chuyện này có hiểu lầm thì Chu Vân bắt cóc tiểu công chúa, bằng chứng rõ ràng. Tiểu công chúa là chân bảo của Bắc Ly, người Bắc Ly sao có thể dễ dàng bỏ qua? Ngươi lần này có khả năng sẽ gây ra chiến tranh giữa hai nước. Tiểu công chúa, cô yên tâm, Đại Chu nhất định sẽ cho cô một câu trả lời thỏa đáng. Chu Vân dám làm nhục ta, Bắc Ly chúng ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Người cũng thấy tình trạng của công chúa rồi đấy, danh tiết của bổn công chúa đã bị hủy hoại. Bắc Ly nhất định sẽ nổi giận, đến lúc đó sẽ là một cuộc chiến ăn mòn hàng triệu người. Chu Vân, ngươi thật sự là đáng chết vạn lần. Trừ phi ngươi cưới ta làm phò mã. Chúng ta chỉ nằm trên giường một lúc thôi, còn bày đặt ra vẻ tình cảm nữa. Con trai ta đường đường là thế tử của vương gia Đại Chu, sao có thể lại đi làm phò mã cho Bắc Ly? Đợi, chuyện phò mã gì đó để sau hãng nói. Vừa rồi các ngươi nói ta văn võ bất tài, vậy ta hỏi ngược lại các ngươi, với võ công kém cỏi như vậy, ta làm sao có thể từ trong tay biết bao nhiêu cao thủ của sứ đoàn Bắc Ly mà bắt cóc được công chúa? Ngược lại, Triệu Trường Phong ngươi có thể tự ý điều động cấm quân, binh mã đầy đủ. Ta thấy kẻ bắt cóc công chúa chắc chắn là có người khác mượn cơ hội này hãm hại ta. Địa chuyện ai mà chẳng biết. Tiểu tử, ta hãm hại ngươi thì được lợi ích gì? Ta thấy ngươi được lợi nhiều đấy chứ. Vu oan hãm hại ta, hủy hôn ước, lấy lòng vị hôn thê của ta, chia rẽ quan hệ giữa phụ thân ta và hoàng thượng, giúp đỡ Triệu Vĩnh Tường trấn áp giặc. Quan trọng nhất là ngươi sợ Chu Vân ta. Triệu Trường Phong là đệ nhất tài tử kinh thành, văn võ song toàn, là nhân tài có thể lọt vào top 3 của đại hội săn bắn sắp tới. Hắn sẽ sợ ngươi sao? Hội săn bắn lọt vào top 3 cũng đáng để khoe khoang sao? Ta tham gia còn hơn vậy. Hội săn bắn là nơi tranh tài của thế hệ trẻ Đại Chu và Bắc Ly. Việc này liên quan đến quan hệ hai nước. Nói năng hàm hồ, chỉ sợ ngươi, Chu Vân, sẽ trở thành trò cười cho thiên hạ. Ta hy vọng ngươi giữ một chút tự tôn, tự mình hủy hôn ước đi, bởi vì ngươi căn bản không xứng với bổn công chúa. Cho cưới ư? Đó là điều không thể nào. Hủy hôn ước? Cô nghĩ ta thèm khát cô lắm sao? Thái Bình công chúa, ngươi, công chúa vẫn là quá tốt với tên tiểu tử thích gây chú ý này. Chu Vân, hội săn bắn, nếu ngươi không thắng được ta, không chỉ hôn ước với công chúa phải chấm dứt, mà còn phải sủa như chó trên lầu thành. Thế nào, ngươi dám không? Cái vụ đánh cược này thật vô vị. Không bằng như vậy, kẻ nào không giành hạng nhất hội săn bắn sẽ tự sát tạ tội với Đại Chu. Ngươi dám không? Tuy không biết sự tự tin của hắn đến từ đâu, nhưng phải nói là cái giọng điệu, ánh mắt này, nếu là dành cho ta, Bắc Ly cần Tiêu Giao Vương. Còn tên tiểu tử này, bổn công chúa, chấm rồi. Tính mạng sao có thể đem ra đánh cược? Tiêu Giao Vương, Chu Vân là thế tử, lời đã nói ra, sao có thể hối hận? Cha, quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Còn cô, nếu ta thắng, cô định thế nào? Chỉ bằng ngươi, nếu ngươi thật sự có thể giành được vị trí đầu tiên, hôn ước của chúng ta, Lý Nhược Tuyết chấp nhận. Không dám nhận đâu. Cô có nhận, ta cũng trướng mắt. Nếu ta giành quán quân, ta sẽ hủy hôn ngay lập tức và đánh đòn cô công khai. Ngươi dám? Sao không dám đánh cược? Là ngươi tự tìm đường chết. Cược thì cược, đến lúc ngươi tự sát. Nếu không dám xuống tay, bổn công chúa sẽ giúp ngươi một tay. Còn ngươi, một tên phế vật, để ngươi tự hại mình, ngươi chắc cũng không dám đâu. Ngươi hãy học tiếng chó sủa 3 tiếng, chui qua háng ta,
Bỏ qua bỏ lại, được, ván cược này. Bổn công tử nhận lời, vậy thì mau đi luyện tiếng chó sủa đi. Ta xem ngươi trụ được bao lâu. Phế vật, đến đại hội săn bắn, ta sẽ khiến người mất mạng. Này, công chúa. Công chúa bớt giận. Lần này, tuy không thể hủy hôn, nhưng Chu Vân, tên phế vật đó chắc chắn không thể thắng được. Đến lúc đó, cho dù là Tiêu Giao Vương, cũng không cứu được hắn. Bổn công chúa đương nhiên biết Chu Vân không thể thắng ngươi, chỉ là tên tiểu nhân đó, dám sỉ nhục ta. Cho dù hắn có thua, hiện còn có Tiêu Giao Vương. Bệ hạ, sợ là sẽ không để hắn chết. Thì ra công chúa vì chuyện này. Triệu Mỗ nguyện vì công chúa dốc hết sức lực, khiến Chu Vân trở thành tội nhân phản quốc. Thậm chí đến lúc đó, ngay cả Tiêu Giao Vương cũng bị tru di. Tốt. Ta thấy đại chu khí số đã tận. Nếu không có Tiêu Giao Vương trấn giữ biên cương, Bắc Ly chúng ta đã sớm đánh thẳng vào rồi. Tên ngốc đó không thắng được thì thôi đi, dám cả gan muốn mưu hại ta ư? Thật nực cười. Tiêu Giao Vương của thật lợi hại, nhưng Chu Vân kia chỉ là một tên công tử bột. Vì sao công chúa lại muốn thu phục hắn? Có Tiêu Giao Vương là có thiên hạ, có được Chu Vân là có được Tiêu Giao Vương. Còn về phần Chu Vân kia ấy, hiểu lầm rồi. Là một món đồ chơi không tồi. Cuộc so tài hội săn bắn này, hắn muốn thắng ư? Khó như lên trời. Còn về phần Triệu Trường Phong kia, Chu Vân chỉ là công cụ của chúng ta, không ảnh hưởng nhiều. Về phần Triệu Trường Phong, chỉ là trò cười thôi, bởi vì lần này tam ca của ta cũng sẽ đích thân tham gia. Tam hoàng tử cũng đích thân đến sao? Lần này chúng ta nhất định sẽ có thu hoạch lớn. Nói không chừng có thể diệt luôn cả Đại Chu. Tiêu Trình Vũ, nhà đầu đó, đã 3 lần 4 lượt trêu chọc bổn thế tử. Đợi ta có cơ hội, nhất định phải cho nàng ta một bài học. Ký chủ có thể dùng tinh huyết để hiện sản phẩm hiện đại. Thật sự cái gì cũng có thể hiện sao? Người đâu? Điện hạ, nô tỳ đây, lấy cho ta một con dao phay. Dạ. Xuống đi, xuống đi. Điện hạ, người đừng làm chuyện dại dột. Thúy Vi tin tưởng, cho dù người thua, thì trong lòng Thúy Vi người vẫn là người lợi hại nhất. Lợi hại phương diện nào? Phương diện đó, Thúy Vi còn chưa biết gì mà. Điện hạ, người cười nhạo ta. Vậy, hiện cho ta một cái điện thoại. Đúng là điện thoại của ta. Có thứ này rồi. Hội săn bắn chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Vậy thì hiện thêm khẩu AK-47 nữa. Không tệ. Áo chống đạn, áo chống dao phải có. Cho ta thêm lựu đạn, mô tô nữa. Đại hội săn bắn tiếp theo, ta sẽ tặng cho các ngươi một món quà. Món quà bất ngờ. Vương gia, mấy hôm nay thế tử thể hiện thế nào? Có ra ngoài luyện tập cưỡi ngựa bắn cung không? Bẩm vương gia, gần đây thế tử luôn đóng cửa không ra ngoài, cũng không luyện tập gì cả. Vẫn còn trẻ mà đã ngông cuồng như vậy. Đứa trẻ yếu đuối, cho dù nó có là người về chót, bản vương cũng phải tìm cách bảo vệ nó. Đến đại hội săn bắn, còn tên phế vật Chu Vân đâu? Không dám đến sao? Xem ra Chu Vân đã nhận ra khoảng cách.
giữa mình và Triệu công tử, nên không dám đến đây mất mặt nữa. Biết vậy sớm đi. Bây giờ việc đặt cược đã được thực hiện, sợ thì cũng vậy. Ta đã nói rồi, hắn là phế vật. Ôi, Tam ca, Chu Vân không có ở đây, chẳng lẽ là lén bỏ trốn rồi? Đại hội săn bắn chuẩn bị thế nào rồi? Thưa bệ hạ, mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi. Lần đại hội này, con trai của thừa tướng Triệu Trường Phong, văn võ song toàn, công chúa nước ta, lại là tài nữ đệ nhất, nhất định sẽ thể hiện được phong độ. Tuy nhiên, công chúa có truyền tin về con trai của Tiêu Giao Vương, Chu Vân cũng sẽ tham gia đại hội săn bắn lần này, còn lập lời thề nếu không giành được ngôi vị quán quân sẽ tự sát tạ tội. Ngông cuồng. Chu Vân không học vấn, là một tên công tử bột, sao dám nói ra lời lẽ ngông cuồng như vậy? Hình như là công chúa muốn hủy hôn ước với hắn, không coi trọng tên công tử bột này. Tuyết Nhi, nó thật là hồ đồ. Tờ hôn ước đó đâu phải chỉ là để nó kết hôn với Chu Vân, là vì Tiêu Giao Vương đấy. Nếu Chu Vân mà thua trận săn bắn này, Tiêu Giao Vương lạnh lòng thì đại chu nguy mất. Có hổ báo, bệ hạ cẩn thận. Hổ thì giữ thật đó, nhưng mà đúng ý ta. Khoảng cách này vừa hay để chấm thử cây cung Bách Bộ Thần Cung này. Cây cung thần này không ai địch nổi, cả đại chu này cũng không tìm ra nổi một cây nào có thể sánh bằng. Thật xứng với bệ hạ, thần tiến thủ số 1 đại chu. Da con hổ này dày quá, thành tinh rồi. Hổ giá, mau, hổ giá. Đây là thứ gì? Không tệ, ngay giữa mi tâm. Ngươi là kẻ nào, hộ giá? Ngươi không biết tiểu gia ta toàn thân vũ trang mặc áo chống đạn hay sao? Đao thương bất nhập. Tên này là loại quái vật gì, lại còn có cả tọa kỵ tiếng vàng như sấm chiếc hãn huyết bảo mã này. Thật oái phong. Các ngươi là ai? Dám cản đường tiểu gia ta? Cha ta là Tiêu Giao Vương đấy, không muốn chết. Mau tránh ra cho ta, chấm. Là nữ đế đại chu. Ngươi là con trai của Tiêu Giao Vương. Không hổ là nữ đế đại chu, đúng là có khí chất hơn hẳn. Lý Nhược Tuyết kia. À, thì ra là bệ hạ. Ta là Chu Vân, con trai của Tiêu Giao Vương. Con hổ đó là ngươi bắn sao? Ngươi lại có tài bắn cung đó sao? Trước giờ chấm chưa từng nghe nói qua. Chỉ là một con hổ thôi mà, không đáng nhắc đến. Người ta đều nói Chu Vân là một công tử bột, nhưng hổ phụ sinh hổ tử. Sắp có thêm một chàng rể tốt rồi. Cái gì? Tốt, dù sao cũng là con cháu Tiêu Giao Vương. Sao có thể hèn hạ như vậy? Không chừng là trốn ở đâu rồi. Chu Vân đâu? Kẻ nào dám hủy hoại trong sạch của muội muội ta, lăn ra đây cho bổn vương. Bổn vương cho người hai lựa chọn, hoặc là theo bổn vương về Bắc Ly, hoặc là chết. Tam hoàng tử Bắc Ly, hội săn bắn lần này, sợ là tên Chu Vân kia không dám xuất hiện nữa rồi. Cách đây không lâu, Chu Vân kia còn mạnh miệng nói muốn đoạt lấy vị trí quán quân hội săn bắn, nếu không hắn sẽ tự sát. Kết quả phát hiện thực lực bản thân không thể nào thắng nổi liền bỏ chạy mất dạng. Ngươi là ai? Tại hạ là con trai của thừa tướng đại chu Triệu Trường Phong. Chỉ là con trai của một thừa tướng là cái thứ gì chứ? Đâu đến lượt ngươi lên tiếng, hắn ta đã không đến, vậy chính là thua rồi. Từ hôm nay trở đi, hắn ta chính là người của bổn công chúa. Hoàng tộc Bắc Ly này bị điên rồi sao? Cả đám đều muốn cùng tên phế vật Chu Vân đó kết thông ra. Công tử nhà ta không thua, hắn đến giờ vẫn chưa đến. Chẳng lẽ không phải là chột dạ bỏ chạy sao? Xem ra hắn đã hạ quyết tâm nhập cư đến Bắc Ly chúng ta rồi. Chu Vân đến Bắc Ly, Tiêu Giao Vương, vị mãnh tướng bất bại này cũng sắp phản quốc rồi. Đến lúc đó, đại chu chính là vật trong túi của Bắc Ly chúng ta. Không thể nào, công tử nhà ta nhất định sẽ đến đánh bại các ngươi, giống như nghiền nát lũ gà đất chó ngói.
còn dễ hơn ăn cơm uống nước. Gà đất cho ngói. Quả nhiên là nha hoàn của Chu Vân, nói thế này thật là mất mặt. Công tử võ công cái thế, đao thương bất nhập, hội săn bắn lần này công tử nhất định sẽ thắng, các ngươi bây giờ càng ngạo mạn, đến lúc đó sẽ thua càng thảm hại. Đủ rồi, làm mất hết mặt mũi của Đại Chu. Cái tên nhóc Chu Vân đó mà đao thương bất nhập sao? Nếu hắn đao thương bất nhập thì Triệu Trường Phong ta chính là kim cang bất hoại, một nô tỳ to gan, dám cả gan bao che chủ nhân. Chẳng lẽ ngươi với Chu Vân có gian tình, dám cướp đàn ông với Hoàng bội ta? Hôm nay ta sẽ giết ngươi. Tay. Bắc Ly hoàng tử, hãy lo mà chuẩn bị cho cuộc săn bắn đi. Hoàng muội ta vô cớ bị Chu Vân bắt cóc, mất đi trong trắng. Chẳng lẽ không nên cho Bắc Ly ta một lời giải thích sao? Kẻ làm ra chuyện này có phải con trai ta không? Bổn vương sẽ tự mình điều tra rõ ràng. Điều tra? Còn cần điều tra gì nữa? Rõ ràng là Chu Vân làm. Nếu Tiêu Giao Vương không điều tra rõ ràng thì đừng trách bổn vương dẫn đại quân Bắc Ly dùng đao kiếm đòi lại công bằng cho hoàng muội ta. Ngươi là cái thá gì cũng dám uy hiếp bổn vương? Tiêu Giao Vương, chuyện này vốn dĩ là lỗi của Chu Vân, trừng trị hắn theo pháp luật cũng là lẽ đương nhiên. Nếu Đại Chu và Bắc Ly lại xảy ra chiến tranh thì muôn dân Đại Chu nhất định sẽ lại phải chịu cảnh lầm than. Người gánh vác nổi sao? Các người đều muốn điện hạ chết. Ta hiểu rồi, thực ra là các người sợ rồi. Các người sợ khi điện hạ đến, các người sẽ không có cơ hội thắng. Ta sợ. Buồn cười, Chu Vân loại chuột nhắt đó còn không bằng một đầu ngón tay của ta. Hơn nữa, hiện tại hắn còn không dám lộ diện, cá cược thua rồi. Bây giờ, ta yêu cầu Tiêu Giao Vương giữ lời hứa, giúp con trai mình tự sát. Ngươi đang ép bổn vương giết con. Sao có thể nói như vậy? Đây chính là Chu Vân tự mình đánh cược. Này đã thua rồi thì nên chấp nhận. Tiêu Giao Vương, ngài thương con cũng được, nhưng Đại Chu này tuyệt đối không cho phép tiểu nhân xuất hiện, phải lập tức trục xuất khỏi Đại Chu. Đích xác là vậy. Chu Vân, cho dù không chết cũng phải lưu đày. Tiêu Giao Vương đều nói ngài sát phạt quyết đoán, thẳng thắn ngay thẳng, làm người xử sự lại càng là nhất ngôn cửu đình. Nếu đã vậy thì xin mời Tiêu Giao Vương ra tay đi. Khẩn xin Tiêu Giao Vương ra tay. Ra tay đi. Không ngờ những kẻ ngốc này lại đông đúc đến vậy. Xem ra Tiêu Giao Vương và Đại Chu Lý Đức cũng gần ngay trước mắt rồi. Con trai ta rốt cuộc đang ở đâu? Mắt thấy cưỡi hổ khó xuống rồi. Chuyện này, bổn vương đến rồi. Thế tử điện hạ cưỡi một con quái vật đến rồi. Chà, đây là thứ gì vậy? Xin lỗi mọi người, trên đường còn vận tán một đại mỹ nữ, thuận đường bắt được một con mèo lớn. Không đến muộn chứ? Vân Nhi, con đến rồi. Hội săn bắn lần này còn nhất định đoạt quán quân. Đủ rồi, Chu Vân. Ngươi thật sự dám đến chịu chết sao? Lực mạnh thật đấy. Nếu như một trường này đánh vào bông ta, ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi thì đã sao? Ai bảo ta có cha giỏi, ngươi thì không có. Hỗn đản, hỗn cái gì mà hỗn? Nhanh đặt quan tài đi. Hôm nay hắn nhất định phải chết ở đây. Ngươi đâu? Lấy đao đến đây. Giữ con lại, giữ con lại. Bình tĩnh, Vân Nhi. Dù sao cũng là con trai thừa tướng, trước tiên hãy giữ lại cho hắn một mạng. Vâng, phụ vương. Tên nhóc ngươi được lắm. Bổn vương sớm đã nghe nói ngươi là một kẻ bất học vô thuật. Hôm nay gặp mặt, ngươi cũng có chút khí phách, nhưng muốn lập uy, ngươi chọn sai chỗ rồi. Bổn vương 15 tuổi đã có thể vật hổ. Ngươi mua cái xác hổ này có thể dọa người khác, nhưng không dọa được bổn vương. Ngươi là cái thỏi đầu tỏi nào vậy? Dám cùng bổn thế tử gào thét? Chu Vân, ngươi sao dám vô lễ như vậy? Đây chính là hoàng tử Bắc Ly, Tiêu Nguyên Bá điện hạ. Hoàng tử Tiêu Nguyên Bá. Tiểu cục cưng. Ta nói cho người biết, đừng có mà làm càn trước mặt bổn thế tử, nếu không ta sẽ cho người chết thảm hại. Đủ rồi, Chu Vân.
Người vốn dĩ chính là phế vật, mua xác hổ đến để mất mặt. Cái con hổ của ngươi, cái đống sắt vụn xấu xí kia mang đi cho khuất mắt để người khác nhìn thấy. Người ta còn tưởng rằng đại chu chúng ta toàn là lũ giả dối. Được, thật là ngông cuồng. Chu Vân, ngươi tự tin như vậy, có dám cùng bổn vương đánh cược một phen không? Thật là không sợ chết. Người này nối tiếp người khác. Được. Ngươi muốn cược gì? Chẳng lẽ giống như Triệu Trường Phong thua rồi học chó sủa sao? Bất quá ta chỉ muốn nuôi một con chó săn Triệu Trường Phong, không muốn nuôi thêm con nào nữa. Bổn vương không cần ngươi phải đứng nhất, chỉ cần thứ hạng cao hơn bổn vương coi như người thắng. Ngược lại thì là ngươi thua. Còn về vụ cá cược, rất đơn giản thôi. Nếu hoàng bội ta mà ưng ngươi, thì đó là phúc ba đời nhà ngươi tu luyện mà có. Đến lúc đó ngươi sẽ thành phò mã Bắc Ly, bổn vương sẽ tiếp đãi ngươi chu đáo. Đợi ngươi đến Bắc Ly rồi, sẽ bắt ngươi làm con tin, uy hiếp Tiêu Giao Vương. Đến lúc đó, Bắc Ly ta tấn công, Đại Chu không có Tiêu Giao Vương, coi như mất một nửa Giang Sơn. Chu Vân ca ca, huynh đừng nói là muốn cùng người ta chim bay đôi lứa, cố ý thua đấy nhé. Nếu vậy thì muội sẽ rất cảm động đó. Hỗn xược, Đại Chu thế tử ta đây, không thể nào làm phò mã Bắc Ly được, các ngươi đừng có mơ. Cha à, bình tĩnh nào, trận đấu này con tuyệt đối không thua. Tiểu hoàng tử, đường là hoàng tử mà nói năng nhỏ bọn thế không hay đâu. Có dám can lớn hơn không? Chỉ bằng ngươi. Chủ thế tử, nếu có thể thuyết phục Tiêu Giao Vương đầu quân cho Bắc Ly ta, điều kiện tùy ngươi đưa ra. Phụ vương ta đã già rồi, ngươi muốn ông ấy làm gì chứ? Nếu ta thua, Đại Chu cắt đất và ta sẽ làm phò mã Bắc Ly. Còn nếu người thua, Bắc Ly cắt 10 thành trì cho Đại Chu. Làm phò mã thì khỏi, ta đoán Đại Chu cũng chẳng ai ưng ngươi đâu. Ngươi bái ta làm nghĩa phụ, ta sẽ miễn cưỡng nhận ngươi làm con của ta. Thế nào? Ai cũng nói Chu Vân là phế vật, bây giờ xem ra quả nhiên là vậy. Nếu nhường 10 tòa thành trì thì trực tiếp lung lay căn cơ Đại Chu. Được, lời thách đấu này bổn vương nhận. 10 tòa thành trì, bổn vương vẫn có thể thay Bắc Ly làm chủ. Người có tư cách gì thay Đại Chu làm chủ? Đương nhiên là không có. Hắn một tên phế vật, có tư cách gì lấy thành trì Đại Chu ra làm tiền cược? Chu Vân, ngươi điên rồi sao? Thật là hồ đồ. Ngươi có biết ngươi đang làm gì không? Nếu như ngươi khiến Đại Chu ta mất đi 10 tòa thành trì này, vậy thì ngươi dù có vạn kiếp cũng khó thoát tội. Hãy thận trọng. Mất chút vàng bạc châu báu ta còn có thể thay người gánh vác, nhưng thành trì này tuyệt đối không thể dùng để làm tiền cược. Thành trì là quốc thổ, không thể đùa giỡn. Con vừa mới nói, trận này con tuyệt đối sẽ không thua. Lấy thành trì ra làm tiền cược, những gì ngươi vừa nói đủ để kết tội chết ngươi. Ta sẽ bẩm báo bệ hạ, đem ngươi giam vào đại lao. Nữ đế Giá Lâm. Mười tòa thành trì. Chấm, đồng ý. Bệ hạ. Bệ hạ, chuyện này vạn vạn không thể. 10 tòa thành trì đủ khiến Đại Chu ta tổn thương nguyên khí. Hơn nữa, trận đánh cược này Chu Vân chắc chắn thua. Đây rõ ràng là dâng tặng Giang Sơn. Chu Vân căn bản không thể nào thắng. Mọi người đều biết, hắn là một tên phế vật, căn bản không thể nào thắng được Bắc Ly hoàng tử, sẽ làm mất hết mặt mũi Đại Chu ta. Đúng vậy bệ hạ. Nếu Bắc Ly muốn hỏa thần đến vậy, Chu Vân lại phối hợp đến vậy, chi bằng chúng ta thành toàn cho họ, tác thành một chuyện tốt đẹp, cũng đỡ cho người khỏi chết. Đúng vậy, Chu Vân quá ngông cuồng, nếu cứ để mặc sẽ gây ra đại họa. Bệ hạ, thần nguyện tử hôn để Chu Vân đến Bắc Ly. Ý kiến hay. Như vậy, nguy cơ được giải trừ, lại có thể liên minh với Bắc Ly. Đại Chu thịnh thế sắp đến rồi. Bệ hạ, thần tán thành. Lũ ngu xuẩn. Chu Vân đến Bắc Ly chẳng khác nào đem Tiêu Giao Vương dâng cho địch. Nếu không có Trấn Quốc đại tướng quân, lấy gì mà nói Đại Chu thịnh thế? Tuyệt đối không thể để Chu Vân đến Bắc Ly. Mấy vị, đây là đang ép cùng đấy à? Châu Yuen, người có tự tin
thắng được vụ cá cược này không? Bệ hạ, 10 tòa thành trì này là vật trong túi đại chu ta. Thua thì sao? Trong từ điển của thần không có chữ thua. Ngông cuồng. Các vị ai khanh không cần nhiều lời. Chấm tin tưởng Chu Vân. Vụ cá cược này chấm đồng ý. Đúng là một mũi tên trúng hai đích. Đợi Chu Vân thua 10 tòa thành trì, đại chu sẽ không còn chỗ cho hắn dung thân. Đến lúc hắn không còn đường lui, bổn công chúa sẽ ra tay bảo vệ hắn. Chẳng phải đỡ mất công dạy dỗ sao? Được, được lắm. Xem ra hội săn bắn lần này chính là ngày tốt lành của Bắc Ly ta. Không ngờ lại được tặng không 10 tòa thành trì. Chưa đến phút cuối cùng, hoàng tử Bắc Ly vẫn là đừng nên vui mừng quá sớm. Chu Vân, đừng phụ lòng mong đợi của chấm. Bệ hạ, ngồi vững, vị chắc vào, cứ chờ xem kịch hay đi. Chu Vân, cái tên phế vật, nếu như làm hại đại chu ta mất đi 10 tòa thành trì, bổn công tử nhất định cho ngươi muốn chết cũng không được. Ngậm miệng lại đi nhóc. Thi đấu xong, xem ta có bóp chết người không. Ngươi thật sự là nỗi nhục nhã của đại chu ta. Phế vật như ngươi, cả đời này cũng không xứng với bổn công chúa. Xem ra ta cần thay đổi chủ ý rồi. Chờ hội săn bắn kết thúc, ta không chỉ đánh vào bông cô đâu, ta còn vả vào cái miệng hỗn này. Giờ lành đã điểm, hội săn bắn bắt đầu thôi. Dạ. Để thể hiện tình bạn thân thiết giữa đại chu và Bắc Ly, từ hội săn bắn 10 năm trước đã không còn dùng đao kiếm đối đầu. Vì vậy, lần hội săn bắn này, phần thi đầu tiên chính là kéo co. Hai nước cử người tham gia, xem ai vượt qua ranh giới. Nếu như thi đấu môn khác, đại chu có thể còn thắng. Nhưng nếu thi kéo co, ván đầu tiên Bắc Ly ta đã nắm chắc phần thắng rồi. Đi thôi, Hoàng Môi cùng Vương huynh đi điểm danh người. Mấy tên lực lưỡng này đều phải tham gia. Bệ hạ, Bắc Ly toàn tên tập tạ. Tên Tiêu Nguyên Bá này lại còn tập ghim. Nghe nói lúc hắn còn tè dầm đã có thể giết chết hổ dữ sức mạnh ngang gấu. Kéo có loại trò này, đại chu ta chắc chắn không phải đối thủ của hắn. Xem ra chúng ta chỉ có thể đặt hy vọng vào hai phần thi cuối cùng. Ban nãy còn tự cao tự đại, hóa ra là tên hèn nhát. Giờ còn chưa đấu đã nhận thua rồi. Im miệng, không biết thì câm mồm. Ngươi nếu như chịu khó thu thập thêm tình báo của Bắc Ly thì sẽ không ăn nói hàm hồ như vậy. Ta thấy ngươi là bị sợ tè ra quần rồi chứ gì. Đừng nói đối phương trời sinh sức mạnh, cho dù đối phương có thiên quân vạn mã, lão tử cũng chẳng sợ. Đã từng nghe nói đến người máy biến hình chưa? Cái gì cơ? Cái đồ không biết trời cao đất dày. Được rồi, Chu Vân, nếu ngươi cảm thấy có thể thắng, cứ việc tự mình lên đấu với Bắc Ly. Ngươi chỉ giỏi ba hòa trích chế, chỉ là hạng người 3 giây kêu 30 phút, nói trắng ra là không dám lên. Lũ nhóc các ngươi, ngoại trừ việc làm vướng chân chẳng giúp được gì. Trận đấu đầu tiên này, một mình ta có thể thắng Bắc Ly. Vân Nhi, không được nói năng bậy bạ. Ngươi muốn một mình đấu với cả Bắc Ly sao? Có gì không thể. Chu Vân, lời này là ngươi nói đấy, không được nuốt lời. Đủ rồi, Chu Vân, mau lùi xuống. Đây không phải chỗ cho ngươi làm trò hề, cố tình gây chú ý. Hắn chê người khác làm vướng chân hắn, vậy chi bằng để hắn tự mình lên đấu với Bắc Ly. Chỉ là đây là trận đầu tiên của hội săn bắn, nếu ngươi thua, trách nhiệm không nhỏ đâu. Chu Vân, chỉ một mình ngươi, chuyện này thật quá hồ đồ. Chu Vân này rốt cuộc là có thực lực hay là kiêu ngạo tự đại? Điều này thật là... Yên tâm đi bệ hạ, dù Bắc Ly có ngàn quân vạn mã, bằng sức của một mình thần tuyệt đối không có khả năng thua. Hắn quá kiêu ngạo. Đúng. Chu Vân, sao chỉ có một mình ngươi? Chẳng lẽ ngươi muốn dựa vào một mình đánh bại cả Bắc Ly ta sao? Chu Vân, ngươi đã suy nghĩ kỹ chưa? Nếu thua trận đầu tiên, nhất định sẽ trị tội nặng. Các ngươi cứ nhận thua đi, theo ta thấy không cần đấu ván này đâu. Thể loại này chưa ai thắng nổi bổn vương, cần gì phải tự dứt nhục nhã. Tên nhóc người chắc là không biết rồi. Núi biển bao la, với bổn thế tử mà nói, đó chỉ là chuyện nhỏ như con thỏ. Hôm nay bổn thế tử chỉ dùng một tay cũng có thể nghiền nát các ngươi. Chỉ bằng ngươi, một tên yếu đuối, sợ là ngươi đang khoác lác đấy. Nếu ngươi có thể thắng được Bắc Ly ta, Tiêu Nguyên Bá sẽ tặng không cho ngươi 3 tòa thành trì. Thành trì tặng không đó, bổn thế tử rất vui lòng nhận lấy, chỉ sợ ngươi không có bản lĩnh đó thôi. Trận đấu kéo co đầu tiên này, Chu Vân lại tha thiết yêu cầu và kiên trì tham gia. Đại chu ta chỉ có mình hắn tham gia.
Chẳng lẽ Chu Vân đã sớm muốn leo lên giường của bổn công chúa rồi sao? Thái độ muốn thua cũng quá rõ ràng rồi đấy. Đại Chu những năm gần đây càng ngày càng đi xuống rồi. Chu Vân, có phải người cố tình làm vậy? Cố ý thua trận đấu này để được gả vào Bắc Ly, còn muốn chiếm lấy mấy tòa thành trì của Đại Chu. Thật là thâm độc. Người đúng là tội nhân của Đại Chu. Thì ra là vậy. Chu Vân, trước đây là bổn vương đã trách lầm ngươi rồi, không ngờ ngươi vì muốn gả vào Bắc Ly ta mà lại tốn nhiều công sức như vậy. Xem ra trận kéo co này bổn vương nhất định phải thắng. Lũ ngu xuẩn các ngươi, biết thế nào là máy móc không? Hôm nay bổn thế tử sẽ cho các ngươi mở mang tầm mắt. Vân Nhi, con, đây là thứ gì? Bộ giáp này được chế tạo thật tinh xảo, nhưng vào lúc này thật sự là làm trò cười cho thiên hạ. Mặc giáp mà thi kéo co, quả thực là vướng víu. Ta đã nhìn nhầm. Chu Vân càng ngông cuồng bao nhiêu, càng dễ khống chế bấy nhiêu. Chu Vân, ta còn tưởng ngươi bày trò gì ghê gớm lắm, ai ngờ chỉ là bộ giáp trụ. Ai cũng biết giáp trụ nặng cả 100 cân. Trận đấu còn chưa bắt đầu, sợ là ngươi đã kiệt sức rồi. Mau cười nó ra đi, đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ nữa. Chu Vân, đây là chỗ dựa của ngươi sao? Nhưng bộ giáp nặng nề này chẳng có tác dụng gì trong cuộc thi kéo co. Hôm nay thật là mở mang tầm mắt. Bổn vương chỉ thấy người mặc giáp xông trận giết địch, chứ mặc giáp kéo co thì đây là lần đầu tiên. Chu Vân, hay là ngươi sợ lúc kéo co bị trẹo chân, hay sợ ngã sứt đầu mẻ chán? Ha ha ha. Các người biết gì chứ? Robot biến hình của ta đây. Đừng nói là Tiêu Nguyên Bá, cho dù là Ngọc Hoàng Đại Đế có đến ta cũng không sợ. Nếu người biết điều thì bây giờ quỳ xuống nhận thua đi. Ta sẽ cho ngươi thua một cách không quá nhục nhã. Ta khinh, ta xem ngươi còn ngông cuồng được bao lâu nữa. Các lực sĩ nghe lệnh. Theo ta. Chu Vân quá kiêu ngạo rồi, hắn căn bản không biết đối thủ lợi hại như thế nào. Đứng đầu sau Tiêu hoàng tử chính là ông Bỉ. Nghe nói là dũng sĩ số 2 Bắc Ly, có thể dương cung 5 tạ, bắn hạ được cả chim đại bàng vàng trên thảo nguyên, sức mạnh vô song. Hơn nữa người thứ ba đứng sau hắn cũng không phải là người thường. Người này tên là Nhậm Hoác. Nghe nói hắn có thể dùng một tay nắm lấy 3 khối đá to bằng bánh xe, rồi tung lên cao để chúng xoay tròn, như thể đang ném ván gỗ một cách nhẹ nhàng và thoải mái. Chỉ cần 3 người này, bất kỳ ai trong số họ đều có thể dễ dàng nghiền nát Chu Vân. Hơn nữa 3 người này làm việc cùng nhau, có vẻ như tên này cố tình chịu thua đấy ạ. Sức mạnh chênh lệch như vậy, kẻ ngốc cũng nhìn ra được. Chu Vân không thể thắng. Hắn đang chuẩn bị cho việc đầu quân cho Bắc Ly đấy. Bệ hạ, Chu Vân thật là thâm độc, cố tình đưa ra lời thách đấu, thực chất là muốn biến thành trì của Đại Chu chúng ta thành quà tặng cho Bắc Ly. Theo thần, hãy bắt hắn lại, khép tội phản quốc. Bệ hạ, sự thật đã rõ ràng rồi. Chu Vân chính là muốn Đại Chu chúng ta mất mặt. Xin hãy hạ lệnh dừng trận đấu ngay lập tức, giết tên phản quốc Chu Vân này. Chúng ta sắp thắng rồi. Các lực sĩ, còn chờ gì nữa? Nghe lệnh ta. Xong rồi, Tiêu Nguyên Bá thật là nham hiểm. Chúng ta không thể dừng trận đấu được. Bắc Ly sắp thắng rồi. Chu Vân đã xong, Đại Chu sắp tiêu rồi. Bắc Ly chúng ta sắp thắng rồi. Chu Vân là của ta. Chưa nói hết câu, đã vội vàng cái gì? Cái gì? Tiểu tử này sao lại có sức mạnh kinh người như vậy? Điều này không thể nào. Tam ca gặp rắc rối như vậy thì không thể lôi kéo Tiêu Giao Vương được rồi. Tốt lắm, đúng là con trai của ta. Đây là lực sĩ Bắc Ly sao? Lũ vô dụng. Ta còn chưa dùng đến một nửa thực lực, các người đã quỳ hết rồi.
Xem ra một tay vẫn là quá đề cao các ngươi rồi. Vậy bổn thế tử sẽ dùng 2 ngón tay đối phó với các ngươi vậy. Giỏi lắm, Chu Vân đã lộ mặt rồi. Đến lúc này rồi, vẫn còn tự cao tự đại như vậy. Ngươi đây là cố ý muốn nhận thua. Vốn dĩ nếu thắng trận này có thể nâng cao sĩ khí của Đại Chu ta, nhưng bây giờ đều bị ngươi phá hủy hết rồi. Nếu trận đấu này thua, Tiêu Giao Vương cũng không thể tự tại được. Đại Chu mất đi vị trọng thần, hắn quá ngông cuồng rồi. Hơn nữa đến bây giờ Tiêu Nguyên Bá vẫn chưa ra tay. Đứa trẻ không biết trời cao đất dày. Bổn vương phải tự mình ra tay rồi. Trò hề này cũng nên kết thúc rồi. Tam ca muốn ra tay rồi. Xem ra trận đấu này đến đây sẽ kết thúc rồi. Tiêu Nguyên Bá muốn tự mình lên sân rồi. Nghe nói người này có sức mạnh phi thường. 3 tên võ sĩ này cộng lại cũng tuyệt đối không phải là đối thủ của một mình. Chúng ta thua chắc rồi. Tiêu Nguyên Bá ra tay, hắn chắc chắn thua. Ta muốn bệ hạ ngay lập tức hạ chỉ hủy bỏ hôn ước, xử tử hắn. Cái này không thể nào. Đều dùng sức cho ta. Sao có thể như vậy chứ? Đã cho các người cơ hội rồi. Các người vô dụng quá. Tiểu gia ta không chơi với các người nữa. Chu Vân mạnh mẽ quá. Chu Vân, đây mới là thực lực thật sự của ngươi sao? Ngươi còn bao nhiêu bí mật mà ta không biết nữa. Đây là Chu Vân. Chẳng lẽ trước đây tất cả mọi người đều xem thường hắn sao? Nếu thật sự là vậy, Bắc Ly không chỉ muốn lôi kéo Tiêu Giao Vương, mà còn phải dốc sức lôi kéo hắn. Không thể nào được. Tiểu phế vật, sao ngươi lại có sức mạnh này? Nhi tử của ta lại lợi hại như vậy. Chu Vân chẳng phải là phế vật sao? Chu Vân chỉ là một công tử bột, lại có thần lực như vậy. Chẳng lẽ trước giờ hắn vẫn luôn che giấu thực lực? Tiểu tử, còn dám hung hăng không? Mau nhận thua. Bổn thế tử sẽ thả các người xuống. Đủ rồi Chu Vân, thả bọn họ xuống đi. Trận này Bắc Ly chúng ta nhận thua. Biết thế này, cần gì phải giãy giụa, trực tiếp quỳ xuống cầu xin là được rồi. Dâu hùm của bổn thế tử, sao đám tiểu phế vật các ngươi có thể tùy tiện vuốt ve? Bắc Ly nhận thua rồi, Đại Chu ta thắng rồi. Còn kẻ nào dám nói nhi tử của ta là tên công tử bột? Tiêu Giao Vương quả nhiên là phúc tinh của trẫm. Không chỉ bản thân là trụ cột của Đại Chu, còn sinh ra Chu Vân nhân tài như vậy, phải giữ chặt Chu Vân trong tay, không thể để Bắc Ly có được. Tiêu Giao Vương vui mừng quá rồi đấy. Trò kéo co vừa rồi, công lao không nằm ở Chu Vân, phải thuộc về công chúa điện hạ và Triệu Trường Phong. Vậy thì lời đánh cược này đương nhiên cũng không phải do Chu Vân thắng. Thật là hồ ngôn loạn ngữ. Rõ ràng là nhi tử ta ra trận mới thắng được. Lời này sai rồi. Là công chúa biết dùng người, thuyết phục bệ hạ phái Chu Vân ra trận. Nếu không thì làm sao Chu Vân có cơ hội thể hiện? Đó cũng là nhi tử ta ra trận. Sai rồi Tiêu Giao Vương. Sau khi diệt kẻ thù, triều đình ban thưởng công lao cho ngươi, hay công lao thanh kiếm trong tay ngươi. Vì vậy nhìn tổng thể cục diện, công chúa chính là người giết địch. Chu Vân chỉ là thanh kiếm trong tay nàng mà thôi, một công cụ. Nói gì đến công lao chứ? Bổn cung vốn không muốn nhắc lại chuyện này, nhưng nếu thừa tướng đã nói vậy bổn cung cũng không giấu giếm nữa. Chu Vân chỉ là kẻ thô lỗ, cho dù bổn cung cử người khác lên cũng có khả năng giành chiến thắng. Ngươi thật là ngụy biện. Vậy Triệu Trường Phong thì lấy đâu ra công lao? Trường Phong tự nguyện bỏ thi đấu, nhường cơ hội cho Chu Vân. Vậy chiến thắng lần này, công lao ít nhất cũng phải thuộc về Trường Phong 3 phần. Ta chỉ thắng một trận kéo co thôi mà, mấy đứa nhóc các người nhảy dựng lên hết cả rồi, còn nói Triệu Trường Phong tự nguyện nhường cho ta. Nhóc con, nếu người không phục, vậy chúng ta so tài ai xứng đáng được lên thi đấu hơn. Ngươi, đừng có lại đây. Gian lận. Chu Vân thắng kéo co là do gian lận. Chu Vân, ngươi dám gian lận trong đại hội săn bắn? Nếu ngươi có bản lĩnh thì hãy đường đường chính chính đấu với bổn vương một trận. Nếu thắng bằng cách gian lận, vậy Bắc Ly chúng ta sẽ không để yên đâu.
Ta nói này, đứa nhóc ngươi sao có thể thắng được Bắc Ly? Dám gian lận trong đại hội săn bắn. Chu Vân, ngươi xong đời rồi. Chu Vân đáng chết, khiến bổn công tử mất mặt như vậy, bổn công tử phải đuổi ra khỏi Đại Chu. Chu Vân, bổn cung cử ngươi lên thi đấu, nhưng không bảo ngươi gian lận. Quả nhiên, bổn cung không coi trọng ngươi là đúng. Kẻ chỉ biết dùng thủ đoạn hèn hạ, không xứng với bổn cung. To gan, Chu Vân, đại hội săn bắn gian lận công khai tại giải đấu, làm vậy sẽ hủy hoại tình hữu nghị giữa hai nước, tội đáng buồn chết. Người đâu, đem tên phản tặc này xử trảm cho ta. Tất cả im miệng cho trẫm. Đám ngốc này, đẩy Chu Vân ra ngoài. Đại Chu ta sao lại có một vị thừa tướng tài giỏi như vậy? Bệ hạ, gian lận. Bằng chứng đâu? Một lời vu khống vô căn cứ. Đại Chu ta tuyệt đối không chấp nhận. Tại sao Chu Vân lại mặc một bộ giáp trước khi thi đấu kéo co? Chắc chắn có uẩn khúc trong này. Chắc chắn là đã dùng yêu thuật gì đó. Nếu không thì làm sao nhiều người Bắc Ly chúng ta lại không kéo nổi một mình hắn? Hơn nữa, lại còn là dùng hai ngón tay. Tiêu Nguyên Bá, ngươi đừng có mà té đến hỏng cả não đấy. Cái gì mà ngoại lực yêu thuật? Thua không nổi thì kiếm cơ à? Kéo co có cấm dùng ngoại lực sao? Ta cho ngươi dùng thì ngươi dùng được chắc. Yêu thuật thật nực cười. Chỉ vì một suy đoán vù vơ mà ngươi dám lớn giọng chất vấn như vậy. Bệ hạ, Chu Vân đúng là có hiểm nghi gian lận. Hắn trước giờ chỉ là một tên phế vật, sao có thể thắng nổi Tiêu hoàng tử? Hơn nữa, lại còn là một chiến thắng cách biệt như vậy. Đủ rồi, ngươi cũng bớt nói vài câu đi. Ngây thơ, thua là thua, thắng là thắng, thua là bắt đầu kiếm cớ. Nếu lúc nãy ta đánh ngươi khóc, chẳng lẽ ta còn phải dỗ dành ngươi bằng kẹo hay sao? Ngươi còn mấy tên tôm tép nhãi nhép này nữa, đối phó với bọn chúng mà ta còn phải gian lận sao? Được. Đây chính là tự ngươi chuốc lấy. Ngươi đợi đấy cho bổn vương. Tiêu Nguyên Bá, ngươi dám nói chuyện với nghĩa phụ ngươi bằng cái giọng đó sao? Đừng quên là ngươi đã thua rồi đấy, còn không mau quỳ xuống dập đầu 10 cái cho ta. 10 tòa thành trì của Bắc Ly cũng mau giao ra đây. Bất kể có phải là ngoại lực hay không, thực lực của Chu Vân quả thật nằm ngoài dự liệu. Phải nhanh chóng chiêu mộ hắn về Bắc Ly. Không thể nào. Sao? Người nuốt lời, nói người biết đồ của Chu Vân ta không phải dễ chiếm đoạt như vậy đâu. Ai nói Bắc Ly chúng ta thua? Đây mới chỉ là trận đầu tiên, phía sau còn 2 trận nữa. Sao phải như vậy? Kết cục của các người đã sớm được định đoạt rồi. Ta vừa rồi không phải đã nói với người rồi sao? Càng dãy dụa càng đau khổ, mau quỳ xuống, dập đầu 10 cái đi, như vậy là đơn giản nhất. Đồ ngốc. 2 trận tiếp theo mới là sở trường của Bắc Ly chúng ta. Người cứ chờ đấy. Đúng là loại người không đánh không đền thân mà. Được rồi, vậy lát nữa ta sẽ đánh cho người kiểu gầu gầu. Trận đấu thứ 2. Kể từ sau hội săn bắn lần trước, đã 5 năm trôi qua. Tiếp theo, hai bên sẽ thi đấu trong khoảng thời gian này. Phát minh mới nhất của hai nước, bên nào ưu việt hơn sẽ giành chiến thắng. Trận đấu thứ 2 của hội săn bắn này, cuối cùng cũng đến lượt bổn công tử xuất hiện. Chu Vân, ngươi còn không mau lùi xuống. Nếu Triệu công tử thắng, vậy không thể tính là Chu Vân thắng Bắc Ly trong cuộc cá cược. Hắn vẫn thua. Phải làm thế nào thì làm thế ấy. Nói về chuyện mặt dày thì vẫn là các ngươi giỏi nhất. Thắng trận đấu, đẩy tôi ra ngoài à? Đừng có tưởng dựa vào may mắn, gian lận để thắng là cho mình tài giỏi. Người biết không, ta vì trận đấu này đã huy động toàn bộ tài nguyên. Ta đã chuẩn bị dòng dã 5 năm. Còn ngươi, 5 năm. Cái trận đấu còn con này mà còn cần chuẩn bị 5 năm. Đối với ta mà nói chẳng khác nào trò chơi trẻ con. Tiếp tục khoác lác đi. Đợi ta thắng sẽ khiến người khác tâm phục khẩu phục. Ta sẽ cho ngươi nếm thử sự sỉ nhục mà ngươi đã mang đến cho ta, trả gấp 10 gấp trăm lần. Triệu Trường Phong, Chu Vân đều là kẻ ngốc cả. Kết quả trận đấu thứ 2, mau mang thứ đồ bỏ đi của ngươi lên đây đi. Bệ hạ, Trường Phong đã nghiên cứu ra một loại nỏ mới, theo ý kiến của bổn tướng nhất định có thể chiến thắng Bắc Ly. Đại Chu có Tiêu Giao Vương trấn giữ, đương nhiên không ai dám xâm phạm. Rời khỏi chiến trường lâu quá rồi nhỉ, còn biết thứ gì gọi là lợi khí không? Phải nói là các người kiến thức hạn hẹp, để ta cho các người xem thế nào gọi là liên nỏ. Mang liên nỏ của bổn công tử lên đây. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây chính là liên nỏ. Lợi hại chưa, thấy chưa hả? Không hổ danh là con trai của bổn tướng. Nỏ bắn liên tiếp, quả nhiên lợi hại.
Hai quân giao chiến, khả năng chiến thắng của đại chu chúng ta ít nhất cũng phải 8-9 phần. Triệu công tử của Nhiên lợi hại, hơn hẳn Chu Vân, kẻ chỉ có sức mạnh nhưng đầu óc lại chẳng dùng được. Trận thứ 2 đã thắng rồi, công lao đều là của Triệu công tử. Loại nỏ này thật chưa từng nghe thấy bao giờ, quả thực rất lợi hại. Bệ hạ, thần cùng người Bắc Ly giao chiến nhiều năm như vậy, vũ khí của bọn họ sợ rằng không chỉ có vậy. Tiêu Giao Vương sao phải tự diệt uy phong của mình? Vân Nhi còn có nắm chắc không? Chỉ bằng thứ này còn không để vào mắt. Bổn vương còn tưởng đại chu các ngươi có thể chế tạo ra thần binh lợi khí gì, kết quả chỉ là thứ đồ gỗ mục nát này. Chỉ bằng thứ này mà cũng muốn thắng Bắc Ly ta, các ngươi có phải là quá ngây thơ rồi không? Hỗn xược! Người dám nói tác phẩm của bổn công tử là đồ gỗ mục nát? Không không, Triệu công tử hiểu lầm rồi. Bổn vương không chỉ nói liên nỏ của ngươi là đồ gỗ mục nát, ngươi cũng là đồ mục nát. Để cho các ngươi được mở rộng tầm mắt, thực lực của Bắc Ly ta kết cục đã được định đoạt, cũng nên kết thúc rồi. Vừa rồi chỉ là mới thử sức mà thôi. Ấy đã, mang thần hỏa phi nha của Bắc Ly ta lên đây. Bắc Ly à, Bắc Ly, ngươi đang nói đùa sao? Chỉ bằng thứ của gỗ này mà cũng muốn so sánh với tác phẩm của ta? Lũ ếch ngồi đáy giếng. Hôm nay bổn vương sẽ cho các người Đại Chu được mở rộng tầm mắt. Không thể nào. Chuyện này giống như thần tích vậy. Bắc Ly sao có thể có được thần khí như vậy? Chà. Đúng là lũ vô dụng. Vừa rồi còn hung hăng như vậy, chút chuyện đã sợ hãi rồi. Không ai hữu ích cả. Cái thứ gì thế này? Liên nỏ của Phong ca tuy không bằng thần hỏa phi nha, nhưng ít nhất cũng có thể chiến đấu được. Còn ngươi, nói ngươi là tờ Playboy cũng không quá đáng. Thần hỏa phi nha này nếu dùng trong chiến lược, sản xuất hàng loạt, vậy thì quân địch sẽ như chém dưa thái rau, không chịu nổi một đòn. Vân Nhi còn chưa từng ra chiến trường, không biết thần hỏa phi nha này đáng sợ đến mức nào đâu. Sợ là mặc giáp nặng, kỵ binh cũng không chịu nổi. Hơn nữa thứ này công thành, sợ là không gì cản nổi. Đại chu ta chống đỡ thiết kỵ Bắc Ly dựa vào đều là nhiều thành trì kiên cố. Nếu bọn chúng có phương thức công phá thành nhanh chóng, hậu quả khó mà lường được. Không hổ là Tiêu Giao Vương, cái liền nhìn ra sự lợi hại trong đó. Nhưng bổn vương muốn nói cho các người biết chính là thần hỏa phi nha này là trang bị tiêu chuẩn của Bắc Ly ta. Tiêu Giao Vương, hôm nay cho dù ngươi có giữ huynh muội chúng ta lại Đại Chu thì cũng vô dụng. Điều đó chỉ khiến Bắc Ly ta phản công càng thêm mãnh liệt. Bổn vương đã dám nói cho các người biết, chính là muốn cho người biết khó mà lui. Bắc Ly chúng ta hy vọng không phải đổ máu. Chỉ cần các ngươi bằng lòng để Chu Vân nhập cư, vậy chúng ta có thể đảm bảo cho Đại Chu 5 năm nghỉ ngơi lấy sức. Vậy chi bằng cứ theo lời bọn chúng nói, để tên công tử bột này phát huy tác dụng cuối cùng của hắn đi. Dùng một tên công tử bột khét tiếng đổi lấy 5 năm nghỉ ngơi sinh lực, vụ làm ăn này chắc chắn có lời. Ngươi nếu không phải là muội muội của trẫm thì đã chặt đầu ngươi rồi. Đối mặt với cường địch, nhát gan trước trận chiến. Tam hoàng tử nói đúng. Những kẻ lâu ngày không động binh đều bị lợi ích làm mềm xương cốt. Đại Chu ta lấy võ lập quốc 300 năm qua chưa từng có bất kỳ chuyện nhún nhường nào. Nếu đánh thì Đại Chu đánh. Đại Chu và ta tuyệt đối sẽ không chịu bất kỳ ép buộc nào. Bệ hạ nói chí phải. Bọn họ đều là lũ nhu nhược. Chu Vân, người có biết một khi khai chiến sẽ sinh linh đổ thán, hàng triệu tính mạng bách tính Đại Chu sẽ bị quyết định của chúng ta liên lụy hay không? Ngươi còn ở đây hả hê? Quả nhiên hắn chính là kẻ không hiểu chuyện. Nói các người ngốc các ngươi còn không tin. Người ta cho 5 năm. Ngươi 5 năm mới làm ra được cái nỏ rách, còn trông chờ hắn 5 năm có thể thắng được thần hỏa phi nha. Chủ thế tử, ta thừa nhận Bắc Ly ta của thực đã xem thường ngươi, nhưng chẳng lẽ ngươi cho rằng một mình ngươi có thể xoay chuyển cục diện? Trừ phi Đại Chu có thể có thứ vũ khí lợi hại hơn cả Bắc Ly. Nhưng điều này nói dễ hơn làm. Những năm nay Đại Chu và Bắc Ly tuy không động binh đao nhưng vẫn luôn tăng cường luyện binh.
Nói thì hay lắm. Trường Phong ca không làm được, chẳng lẽ ngươi làm được? Chu Vân, ngươi đã chuẩn bị gì? Đương nhiên, ta đã có chuẩn bị. Nói chuyện vô sỉ. Ngươi cái gì mà cái? Im miệng, lão phế vật. Nuôi lợn còn hơn nuôi các ngươi. Hôm nay bổn thế tử sẽ cho lũ nhân tài các ngươi được mở rộng tầm mắt. Mang đại bác ý của bổn thế tử lên đây cho ta. Dạ thưa thế tử điện hạ. Đại bác ý ngài là sao ạ? Không có ý gì. Ta cảm thấy gọi như vậy nghe oai phong hơn. Cái ống sắt vụn này là do ngươi phát minh ra sao? Nói hay như vậy, bổn vương còn tưởng ngươi thật sự có bản lĩnh gì. Hay là ngươi đứng trước cái ống sắt vụn này thử xem, ta sẽ cho người ta đánh cho ngươi tan xác phơi thây trên núi rừng. Cứng họng rồi chứ gì. Đánh đá, bắn cây, chẳng qua chỉ là trò trẻ con. Hôm nay bổn thế tử sẽ cho các người thấy thế nào gọi là san bằng núi non, chặn đứng dòng sông. Chỉ cần bổn thế tử muốn thì ngay cả những ngôi sao trên trời ta cũng có thể bắn hạ toàn những lời nhảm nhí. Ta thấy tên Chu Vân này điên rồi. Tiêu hoàng tử, ta tặng hắn cho Bắc Ly các người đấy. Bất kể các người muốn giữ hắn làm gì hay là làm đô lệ cũng được, chỉ cần các người không xâm phạm Đại Chu ta là được. Câm mồm, Triệu Tư lão cầu. Thật sự là mất mặt Đại Chu. Bây giờ hối hận thì đã muộn rồi. Hiện tại bổn vương thêm điều kiện nữa. Đại Chu phải thần phục Bắc Ly ta. Phụ nữ Đại Chu đều phải vào Bắc Ly ta làm đô lệ. Nếu không thì miễn bàn. Bắc Ly, bổn thế tử có thể dễ dàng tiêu diệt. Dám xâm phạm Đại Chu ta sao? Đó là con đường chết. Cần gì cha phải ra tay. Có Chu Vân ta ở đây, Đại Chu nhất định sẽ hưng thịnh. Im đi, Chu Vân, đây là cơ hội duy nhất của chúng ta. Chẳng lẽ người muốn hại Đại Chu nước mất nhà tan hay sao? Ý cô là cô muốn đi Bắc Ly làm đô lệ sao? Vậy thì ngậm miệng lại mà nhìn đi. Bệ hạ, lão thần kiến nghị lập tức đầu hàng. Chỉ có như vậy mới có thể dập tắt được cơn thịnh nộ của Bắc Ly. Xin bệ hạ hãy mau chóng quyết định. Quyết định là ở bệ hạ. Chỉ với cái ống sắt đó, làm sao có thể địch lại thần hỏa phi nha của Bắc Ly? Chẳng lẽ ném ra để đâm địch sao? Lão già, ngươi cũng không tin à? Ta đương nhiên không tin. Này, có giỏi thì đứng trước cái khối sắt đó thử xem. Ta. Vậy thì im miệng, phế vật. Chu Vân, chẳng lẽ người biết bản thân không thể thắng được thần hỏa phi nha, nên mới nghĩ ra loại thủ đoạn bằng môn tà đạo này để giữ thể diện sao? Hay là cô đứng trước một cái ống sắt bỏ đi cũng chỉ có thể hù dọa được những kẻ nhát gan như chuột ở Đại Chu? Để ta. Nào, người chắc chứ? Sao, ngươi sợ rồi à? Cầm chắc bảo bối của ngươi đấy, đừng sợ tè ra của. Nào, Thái Vi, khai hỏa. Cho vào đi. Vân Nhi, đây là do con làm sao? Tốt. Chu Vân, ngươi vậy mà thật sự đã nghiên cứu ra thần binh lợi khí như vậy. Có ngươi, của là phúc của Đại Chu. Huynh không sao chứ? Không thể nào, là giả. Là giả, nhất định là giả. Yêu thuật, Chu Vân hắn lần này nhất định cũng là yêu thuật. Ngươi căn bản không thể nào có được thần khí như vậy. Đừng có ở đây giả thần giả quỷ nữa. Mánh khóe của ngươi sớm muộn gì cũng bị vạch trần. Mau xin lỗi đi. Yêu thuật. Ăn ta một đạn này, dám không? Ngươi, mau, phái người lên núi xem xét, rốt cuộc là thật hay là ảo thuật. Hoàn toàn là thật, vẫn đang cháy. Điều này sao có thể? Từ giờ phút này, công thủ đã đổi vị thế. Tên phế vật, thật sự là ngươi làm. Rốt cuộc là làm thế nào vậy? Đúng là thần tiên hạ phàm. Chu Vân, ngươi rốt cuộc còn bao nhiêu bí mật? Ta thật muốn lột sạch ngươi ra, kiểm tra kỹ càng. Vật này như sấm sét vang dội, còn lợi hại hơn cả thiên lôi gấp trăm lần. Có thần khí này, Bắc Ly các ngươi cứ thử đánh tới đây xem. Tốt. Chu Vân, ngươi nghiên cứu ra thần khí như vậy, quả là công lao to lớn, đáng được trọng thưởng. Bất quá trước đó, chấm muốn ngươi
lại đưa chấm đi dạo một vòng nữa. Người như vậy, bất luận phải trả giá nào, đều phải giữ chặt ngươi. Trên chiến thuyền của Đại Chu ta, kể cả khi chấm tự mình ra tay. Cái gì? Đi dạo? Chuyện này khiến người khó xử sao? Đương nhiên không phải. Ta chỉ là cảm thấy chúng ta nên giải quyết chuyện hôm nay xong trước đã. Ý người thế nào? Người có ý gì? Phần thi tổng cộng có 3 vòng. Hiện tại ta đã thắng 2 vòng. Lời thách đấu này hẳn là ta thắng rồi chứ. 3 phần thắng 2. Người thắng 2 vòng. Vòng cuối cùng coi như bọn họ thắng. Cũng xác thực không cần thiết phải so nữa. Chấm tuyên bố quán quân hội thi lần này chính là Chu Vân. Chuẩn bị sủa chưa Triệu Trường Phong? Hôm nay bổn thế tử sẽ cho người hét đến khàn cả giọng. Ngươi, lại đây. Hôm nay ở hội săn, ta đã giành được quán quân. Bây giờ là lúc ngươi thực hiện lời hứa rồi đấy. Còn không quỳ xuống bỏ qua đây. Đủ rồi, Chu Vân. Ngươi không biết câu tha cho kẻ khác cũng là tha cho chính mình sao? Lộn xộn cái gì? Thật là vô lý. Ngươi đã dẫn đầu cuộc thi. Vậy thì mau chóng cút về phủ đi. Cái gì mà tha cho kẻ khác cũng là tha cho chính mình. Nếu hôm nay bổn thế tử thua, các người có tha cho ta không? Đừng để ta coi thường hai cha con các người. Làm người phải giữ chữ tín, trừ khi hắn không phải là người. Vậy đi, nếu như Triệu Trường Phong có thể hét lớn 3 tiếng ta chính là con thú, bổn thế tử sẽ miễn cho người hình phạt, hoặc là Triệu thừa tướng thay hắn chịu phạt, nhưng người phải hét là con thú già. Chu Vân, ngươi thật to gan. Tiêu Giao Vương, người không biết dạy dỗ đứa con trai vô giáo dục này sao? Bổn vương lại thấy con ta rất có giáo dục. Nó nói rất đúng, người không có chữ tín không thể đứng vững. Nếu người ta nói mà không giữ lời, vậy thì người với thú còn có gì khác biệt nữa? Như tầm ngưu, mã tầm mã. Được rồi, bây giờ bổn thế tử đổi ý, ta không chỉ cho ngươi quỳ gối bỏ tới đây, ta còn cho ngươi học tiếng chó sủa chui qua háng ta. Chu Vân, dám để bổn công tử ta quỳ xuống, người đe dọa được ta? Chưa sinh ra đâu. Thấy súng thần công của lão tử chưa? Hôm nay nếu ngươi không làm cho xong hết cho ta, khi ngươi ngủ thì đại pháo sẽ rơi xuống đầu ngươi. Ngươi dám, to gan. Chu Vân, triều đình sẽ không tha cho ngươi. Vậy sao? Thì đã sao nào? Một viên đại bác rơi xuống, xay xương thành tro, còn tiết kiệm cả quan tài. Đến lúc đó, ở dưới âm phủ, xem triều đình có tha cho ta hay không. Tên phản nghịch này muốn công khai hành hung, xin bệ hạ xử tử tên phản nghịch này ngay lập tức. Tới đây, Thái Vi, nhắm vào mặt hắn cho ta. Chà, đủ rồi, đồ ngốc. Người Bắc Ly vẫn còn ở đây. Người muốn công khai hủy ước sao? Còn không mau thực hiện lời hứa kết thúc hội săn bắn. Hôm nay là bệ hạ đã cứu người một mạng. Mau quỳ xuống bỏ lại đây. Bỏ qua đây nhanh. Đừng quên sủa tiếng chó. Chu Vân, ngươi đừng quá đáng. Sủa lên. Thế này đã là quá đáng rồi sao? Lúc người vụ oan giá họa cho ta sao không thấy quá đáng? Nhanh lên, mau bò lại đây sủa vài tiếng đi. Không nghe thấy, to lên. Nếu ngươi sủa mà ta không nghe thấy, ta sẽ cho người sủa đến sáng mai, khi nào nghe thấy thì thôi. Sủa liền đi. Vừa bò vừa sủa, phải để ta đánh ngươi mới chịu bước lên phải không? Ngươi thực sự không phải con người, ngươi thực sự còn không bằng một con chó. Của là một con chó ngoan. Chu Vân, ngươi rốt cuộc có thôi đi không? Thôi cái gì? Ngươi là cái thá gì chứ? Nếu ngươi không vừa mắt, ngươi có thể thay hắn, nếu không thì tránh xa ra. Đừng giả vờ chết, lại đây, chui qua háng ta đi. Triệu Trường Phong, ngươi đúng là một con chó ngoan. Sau này nếu có đói đến mức nhà hết gạo thì đến gặp ta. Chỉ cần bổn thế tử còn, sẽ cho ngươi vài khúc xương. Chu Vân, nhớ lấy, ngươi không chết, ta thể không làm người. Cả gia đình không thể nghĩ ra được ý tưởng nào, ta sợ ngươi chắc. Đến lượt cô rồi. Bổn thế tử đâu chỉ có mỗi một dao kèo. Chu Vân, phải nói là biểu hiện của ngươi ngoài dự đoán của bổn công chúa, không ngờ lại có thể đoạt được quán quân. Coi như là phần thưởng cho ngươi, bổn công chúa có thể cho ngươi một cơ hội theo đuổi ta. Theo đuổi cô đang mơ à? Cô thật sự cho rằng bản thân là thiên nga trắng sao? Ngươi nói gì vậy? Triệu Trường Phong kia còn nhận thức được tình thế. Cô không chỉ ngốc mà còn bị mù. Chu Vân, ngươi có biết ngươi đang nói chuyện với ai không? Thái Vi, lấy giấy bút đến đây. Điện hạ, đây. Chu Vân, ngươi dám? Ta rất dám.
Bây giờ cô đã bị bổn thế tử hủy hôn rồi. Giờ ta có cơ hội rồi. Nào nào, nhấc mông ra đây, để bổn thế tử đánh cho mấy cái. Chuyện này coi như xong. Chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt. Ngươi đừng mơ. Thế tử, nàng ấy không muốn. Chỉ cần ngươi chịu giao bản vẽ thiết quản này cho Bắc Ly ta, thì muốn ta làm gì cũng được. Chu Vân, đợi khi ngươi vào cung, chấm sẽ đích thân làm chủ cho giao kèo của ngươi. Vậy thì đa tạ bệ hạ. Từ hôm nay, phòng Chu Vân làm chỉ huy sứ kinh vệ ti, thượng kỵ đô úy. Thần tạ ơn bệ hạ. Vân Nhi đã nên người rồi. Còn một cuộc đánh cược cuối cùng có phải không tiểu vương gia? Còn không mau đem thành trì của cha ngươi giao ra đây cho ta. Bắc Ly ta nói được làm được. Lần này trở về sẽ chuẩn bị thành trì cho ngươi. Thế thì sao đủ? Tiểu tử, mau lại đây cho bổn thế tử đấu đầu vài cái đi. Ngươi dám sỉ nhục huynh trưởng của ta, đối với ngươi mà nói chẳng có lợi. Nếu ngươi chịu từ bỏ, ta sẽ tặng thêm 3 tòa thành trì. Không thì ta tặng cho ngươi. Chúng ta buông bản giao lưu, không phải là không được, hoặc là người ta cũng có thể nha. Cô ta cũng quá chủ động rồi đấy. Không được, không được. Tiểu tử, ta nói cho người biết, sớm muộn gì ta cũng xử lý người. Vồn vẹn 3 tòa thành trì, bổn thế tử lấy dễ như trở bàn tay, nhưng loại con bất hiếu này không dễ chung sống. Ngươi muốn làm cha ta à? Tam ca bình tĩnh, Chu Vân thủ đoạn rất nhiều, không địch lại đâu, đừng chọc giận hắn nữa. Vì kế hoạch sau này, trước tiên hãy thoát thần đã. Thôi vậy, vì đại nghiệp sau này, coi như tên tiểu tử này nhận thua. Nghĩa phụ. Con trai ngoan, thể diện hôm nay ta nhất định sẽ đòi lại. Chà, hôm nay Chu Vân kia quá mức ngông cuồng, nhất định phải báo thù. Chỉ là một cái hội săn bắn nho nhỏ mà thôi, chẳng thể hiện được điều gì cả. Chu Vân kia có Tiêu Giao Vương chống lưng, bây giờ lại được bệ hạ tín nhiệm, còn cha lại mất đi tín nhiệm đó. Không thể nào đâu. Mất đi sự sủng ái của bệ hạ, ta sẽ giành lại. Cha có mật báo, ngoại thành có dấu vết lũ giặc qua lang thang. Ôi trời, bệ hạ đang ở ngoại thành, quá nguy hiểm. Không có hộ vệ. Hộ vệ không những không cần hộ vệ, mà còn cố ý để chống. Cơ hội tốt như vậy, sao có thể bỏ lỡ? Ý người là lũ giặc qua nhỏ bé không đáng sợ. Đợi khi Long Hạ lâm vào nguy hiểm, Triệu gia ta sẽ ra tay, giải cứu bệ hạ khỏi nguy hiểm. Đến lúc đó, người đoán xem bệ hạ sẽ bảo vệ Chu Vân hay là hướng về phía Triệu gia ta? Nếu không phải vì kế hoạch sau này, sao lại để tên tiểu tử đó chiếm tiện nghi? Nhục nhã hôm nay, ngày sau ta nhất định sẽ trả gấp trăm lần. Trình Vũ, lũ giặc qua kia đến chưa? Đã lẻn vào rồi. Nữ đế đại chu sao lại biết được? Tham gia hội săn bắn là giả, ngấm ngầm liên kết với giặc qua, tạo ra nội loạn đại chu mới là thật. Bất qua đám người này quá mức thô thiển. Người của Triệu Tư dường như đã phát hiện ra. Vậy sao hắn không có động tĩnh gì? Bọn họ dường như là cố ý để lộ sơ hở, để người oan lẻn vào. Triệu Tư tự cho mình là tài giỏi, sợ rằng là muốn lợi dụng giặc qua để lấy được sự tín nhiệm của nữ đế đại chu. Nhưng hắn đã tính sai rồi. Ước chừng hắn nằm mơ cũng không ngờ tới, chúng ta đã sớm liên minh với người Triệu gia nhỏ bé căn bản không làm được gì. Ngu xuẩn, thật là trời giúp ta, đại chu có những người này mà không diệt vong, quả thật là thiên lý khó dung. Nếu đã không thể lôi kéo Chu Vân, vậy ta sẽ bắt cóc hắn, để bổn công chúa tự mình thử xem hắn giải ngắn ra sao. Hội săn bắn đã kết thúc rồi, người có muốn hồi cung ngay bây giờ không? Khó khăn lắm mới ra ngoại thành hít thở không khí trong lành. Ngày mai hãy hồi cung. Bệ hạ, hội săn bắn đã kết thúc rồi, sao người còn chưa hồi cung? Chẳng lẽ là muốn đợi ta cùng đi dạo sao? Nói bậy bạ, dám cả gan trêu ghẹo bệ hạ. Trong hội săn bắn, chiếc bảo mã của ngươi đã đạt được thành tựu to lớn. Lần trước, chấm đã trải nghiệm nó một lần, quả thật rất thần kỳ. Chỉ là thời gian gấp gáp, chấm còn muốn trải nghiệm thêm một lần nữa. Còn về phần thưởng của ngươi, đợi chấm hồi cung sẽ ban thưởng sau. Nếu bệ hạ đã có yêu cầu, vậy thần xin tuân lệnh. Tuy đã là lần thứ hai cưỡi, thấy con tuấn mã này của ngươi thật thần kỳ. Thép này rất cứng. Thần còn có thứ cứng hơn, có muốn sờ thử không? Chu Vân, ngươi muốn chết sao? Các người đang nghĩ gì vậy? Ta đang nói về yếu đấy. Đây là thao tác an toàn bình thường. Bệ hạ đừng hiểu lầm. Chẳng lẽ bệ hạ đã quên lần trước cưới Van Phít sóc này đến mức nào rồi sao?
Đúng là thao tác tiêu chuẩn. Đã là thao tác tiêu chuẩn, vậy thì cứ làm theo quy tắc của Chu Vân. Vậy lần này, bệ hạ hãy vịn cho chắc vào. Cái gì? Chu Vân đưa bệ hạ đi ngoại thành cưỡi ngựa dài sâu. Cút. Bệ hạ thật sự rất tin tưởng Chu Vân. Khoan đã, cha. Ngoại thành có lũ người A đó. Trời ban cơ hội tốt. Chu Vân bọn chúng đúng là tự tìm đường chết, dám đưa bệ hạ vào nguy hiểm. Mau chóng cùng ta đi cứu giá, giết chết tên Chu Vân dám đẩy bệ hạ vào vòng nguy hiểm. Chu Vân, ngày chết của ngươi đến rồi. Bọn người Bắc Ly kia không có ý tốt. Thành Trì đã hứa với chúng ta cũng chưa chắc đã cho. Còn có Tiêu Chỉnh Vũ, tiểu vương tử đó, chắc chắn hắn không để yên. Chẳng lẽ là lo lắng ta đi theo Bắc Ly? Chấm chưa bao giờ nghi ngờ lòng trung thành của Tiêu Giao Vương. Bắc Ly cũng có cái hay của Bắc Ly. Ta đến Bắc Ly cũng gả công chúa cho ta. Ta cũng nguyện ý gả công chúa cho ngươi. Không phải là nói Lý Nhược Tuyết chứ? Nhược Tuyết từ nhỏ đã được mẫu hậu nuông chiều sinh hư. Nhưng đại chu ta, mỹ nữ nhiều vô số kể. Nói đi, ngươi nhìn chúng nữ như nhà ai? Chấm giúp ngươi ban hôn là được. Lời này là thật sao? Chấm kim khẩu ngọc ngôn, tuyệt không nuốt lời. Nói đi, ngươi nhìn chúng nữ như nhà ai? Tất nhiên là ta có cảm tình với người, bệ hạ. Chu Vân, người nghiêm túc sao? Sao vậy? Vừa rồi bệ hạ nói kim khẩu ngọc ngôn, giờ lại không giữ lời rồi. Thật là thiên địa lương duyên. Không ngờ để ta ở chỗ này rình mò lâu như vậy. Vậy mà đợi được nữ đế đại chu. Huynh đệ, chúng ta phát tài rồi. Những người này chắc là giặc qua lẻn vào. Bên ngoài phải có cấm quân mới đúng. Bọn chúng làm sao lẻn vào được? Lũ người Nhật đáng chết. Các người dám phá hỏng chuyện tốt của ta. Người chính là Chu Vân sao? Thật là ngông cuồng. Vậy mà dám một mình mang theo nữ đế, đơn thương độc mã ở đây mạo hiểm. Nếu xảy ra chuyện gì, Chu Di kiểu tộc người cũng không đủ. Có bổn thế tử ở đây, lũ người Nhật các người không đáng nhắc tới. Còn dám ngông cuồng. Tiêu Giao Vương có đứa con trai như người, đúng là cổ báo. Đợi bắt sống được các người, ta sẽ lột ra các người, rồi xử Tiêu Giao Vương dựa nhục cho Nhật bổn ta. Còn về nữ hoàng đại chu, một mỹ nhân như vậy, ta không đỡ giết nàng ta đâu. Để nàng ta sống dở chết dở, làm tù binh dưới trướng ta. Lũ sâu bọ các ngươi cũng dám làm nhục chấm sao? Chu Vân, bọn chúng đông người quá, không thể địch lại. Ngươi và chiếc van phít này có thể thoát khỏi vòng vây không? Bệ hạ đừng lo lắng, đối phó với lũ người Nhật này còn cần phải chạy sao? Chẳng lẽ ngươi còn muốn lấy một địch 10 sao? Chu Vân, chúng ta đến đây vội vàng, không mang theo vũ khí, tay không, làm sao địch lại bọn chúng? Bệ hạ yên tâm, chỉ cần ta chưa chết, sẽ không ai có thể làm hại người một sợi tóc nào đâu. Tất nhiên là có cảm tình với người, bệ hạ. Có lẽ theo hắn cũng tốt. Chỉ bằng cây gỗ nhỏ trong tay ngươi. Xem ra ngươi không biết tên ta là gì rồi. Ngươi là Tokuda đại sư. Xem ra các người có mắt nhìn đó. Hôm nay có thể chết dưới kiếm của ta là vinh dự cho các người. Thành thục kiếm thuật thật tốt, giết 2 tên đại chu các ngươi thật dễ dàng. Chu Vân, hắn là đại sư Tokuda của Nhật Bản. Ta từng có xem một bộ phim về hắn. Hắn thân thủ phi phàm, rất mạnh và dai. Mạnh và dai thì đã sao? Đã có lôi điện pháp vương ta ở đây. Chỉ là chuyện nhỏ, kiêu ngạo, chỉ là cây củi đốt lửa tầm thường, cũng dám lên mặt với ta, phổ thiên chí chiếu, ra vẻ ta đây trước mặt ta. Chu Vân, người sẽ không thật sự muốn dùng một cây củi mở đường máu chứ? Đúng vậy. Sao nào? Chu Vân, đến lúc nào rồi? Ngươi còn không đáng tin cậy như vậy. Chấm cũng không phải là không có khả năng đánh trả. Thật là một đại mỹ nữ, bị chém thành từng mảnh thì thật đáng tiếc. Nhưng mỹ nữ gặp Tokuda ta thì chỉ có hưởng phúc. Theo ta về đóng phim. Nói nhảm nhiều như vậy, mang đi. Người tiếp theo.
Đại sư cứ như vậy mà chết. Yêu thuật, ngươi đã dùng yêu thuật gì? Uy lực mạnh mẽ như vậy, sao có thể giết đại sư bằng một đòn? Chu Vân, đây là ám khí gì vậy? Vậy mà có thể phát ra điện quang hỏa thạch như vậy. Ngươi sẽ không thật sự là vị thần tiên nào hạ phàm chứ? Thần tiên hạ phàm gì chứ? Bệ hạ, ngươi phải tin tưởng khoa học. Chỉ là mấy tên giặc hoa này, ta đã nói rồi, không đáng để bận tâm. Ngươi dám giết chết đại sư, cơn thịnh nộ của tướng quân sẽ thiêu rụi tất cả. Không cứu vãn được rồi. Chúng ta đã phục kích rồi. Viện binh sắp đến rồi. Tất cả các ngươi hãy chờ chết đi. Đây không phải là trùng hợp. Nhiều người như vậy, bọn chúng đã có chuẩn bị từ trước. Vậy còn cấm vệ quân của chúng ta đâu nói đến? Hai tên cha con vô dụng Triệu gia đó sao đã bị chúng ta bắt rồi. Còn cả Tiêu Giao Vương nữa, rơi vào bẫy của chúng ta rồi. Đến lúc đó đều phải chết. Tất cả xông lên cho ta. Nghĩ mình có đất diễn sao? Đây lại là vũ khí gì vậy? Người thích sao? Tặng luôn. Bảo bối quý giá như vậy, coi như là tín vật đính ước. Thứ mà bệ hạ thích, ta làm sao dám không dâng. Ngươi chẳng đứng đắn gì cả. Kế sách của bổn tướng quân của Nhiên cao minh. Phục kích ở đây, không ngờ lại câu được hai con cá lớn. Dám bắt chúng ta. Ngươi có biết ta là ai không? Ngươi chỉ là lũ kiến hôi. Nữ đế Đại Chu vẫn còn ở trong đó. Chờ ta bắt được nàng ta mới biết thế nào là sự lợi hại của nam nhân Hoa Quốc. Tô Cu Đà đã đi phục kích, không bao lâu nữa sẽ bắt được nữ đế Đại Chu trở về. Tốt rồi. Cao thủ phim trường của Hoa Quốc cũng đã lèn vào rồi. Tên phế vật Chu Vân đó không thể chống lại. Bệ hạ nguy hiểm rồi, đừng ngông cuồng. Ta nói cho người biết, Tiêu Giao Vương còn chưa ra tay. Hơn nữa, Bắc Ly cũng ở đây. Ngươi không kiêu ngạo được nữa đâu. Bắc Ly. Bạn bè đã đến rồi, sao còn chưa hiện thân? Honda tướng quân, mọi việc đều rất thuận lợi. Chúng ta cũng nhân cơ hội này nữ đế Đại Chu để bắt Tiêu Giao Vương. Giang Sơn Đại Chu cũng nằm trong tay ta. Tiêu hoàng tử, các ngươi đây là... Bắc Ly này lại cấu kết với Hoa Quốc. Chúng ta không thể nào đánh lại. Ngay cả Tiêu Giao Vương cũng gặp nạn rồi. Chúng ta thua rồi. Đại Chu xong rồi. Bắt bản vương mà vẫn còn muốn làm con dâu của bổn vương, đừng mơ. Chu Vân vốn dĩ là của bổn công chúa, không cần người đồng ý. Người đâu, trói Tiêu Giao Vương lại. Bổn vương thả chết trận, cũng không làm tù binh của cẩu tặc. Biết thế ngay từ đầu đã không khách sáo với ngươi. Lên hết cho ta. Chặt tay chặt chân hắn. Ta muốn xem thử Tiêu Giao Vương của Đại Chu còn cứng rắn được bao lâu. Không được làm hại vương gia. Đáng chết, dám cản đường ta. Cũng có vài phần tư sắc. Về sơi ấm giường cho bổn tướng quân, ta sẽ cân nhắc cho ngươi làm đầy tớ. Đừng mơ. Còn dám cứng miệng, bắt lấy cho ta. Thiếu gia, nhiều người Nhật bổn đông quá. Người ở đâu? Mau cứu chúng ta với. Là ông nội của ngươi đây, Chu Vân. Thiếu gia đến cứu chúng ta rồi. Bệ hạ, Vân Nhi, nơi này bị bao vây rồi. Ngươi mau đưa bệnh hạ xông ra ngoài. Con làm sao có thể để cha lại một mình? Chu Vân vậy mà chưa chết. Chẳng lẽ hắn đã giết Tô Cu Đa đại sư? Không thể nào, hắn không có bản lĩnh đó đâu. Ngươi nói là tên cao thủ phim trường đó sao? Đã sớm bị bổn thiếu gia giật điện chết rồi. Ta nói cho các người biết, mau quỳ xuống cầu xin tha thứ, nếu không sẽ không tha cho các ngươi. Người giết Tô Cu Đa đại sư? Sao có thể như vậy? Tuyệt đối không thể. Có lẽ là may mắn, mèo mú vỡ cá rán thôi. Tên phế vật, vậy mà lại đưa bệ hạ đến đây, đặt vào chỗ nguy hiểm. Người thật đáng chết. Hoa Quốc và Bắc Ly là thành lập liên minh. Bọn chúng muốn nhân cơ hội ở hội săn bắn, bắt cóc bệ hạ. Vậy mà ngươi lại đưa bệ hạ tự chui đầu vào lưới. Ngươi ngu xuẩn đến cực điểm. Đủ rồi, nói đủ chưa? Lúc này còn chỉ trích Chu tướng quân. Ngươi là thừa tướng, sao có thể để cho đám người Nhật bổn này lén lút vào đây? Sợ là có kẻ cố ý hãm hại cho người vào đây. Thực vậy, đồng minh của ta có thể dễ dàng vào được ngoại thành. Sợ là Triệu huynh có không ít công lao nhỉ. Vô lại,
Chu Vân, tuy ngươi đã nhiều lần khiến ta bẽ mặt, nhưng hôm nay thắng bại đã phân, ngươi chẳng còn cơ hội nào nữa. Nhưng mà muội muội của ta có chút quan tâm đến ngươi, hôm nay bổn vương sẽ cho ngươi một cơ hội. Chui qua đây, ngoan ngoãn học tiếng chó sủa. Bổn vương có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng, ném ngươi cho muội muội ta làm thú cưng, thế sao? Cho ngươi cơ hội thì phải biết điều. Bây giờ đừng nói là Tiêu Giao Vương, cả Đại Chu này sẽ là vật trong túi của chúng ta. Liên minh với Nhật, Đại Chu là vật trong túi của các người sao? Ta thấy các người còn hơn cả Triệu Tư. Chẳng lẽ các người không nhận ra là mình bị đâm sau lưng sao? Honda tướng quân, chúng ta không phải là đồng minh sao? Người có ý gì đấy? Ý của ta là đồng minh cái khỉ gì? Bắc Ly các ngươi cũng là của ta. Lũ người gian xảo, dám chơi đùa với bổn vương, đợi kỵ binh Bắc Ly ta xuất kích, trong nháy mắt có thể dẫm nát các ngươi thành thịt vụn. Kỵ binh Bắc Ly của ngươi đâu hả? Có Tiêu hoàng tử và Tiêu công chúa làm con tin của ta, cho dù binh mã của ngươi đến thì có thể làm gì được ta? Ngươi đúng là trời giúp ta. Trước bắt nữ đế Đại Chu, sau bắt hoàng tử Bắc Ly, xem ra hôm nay chính là lúc Nhật bổn ta trỗi dậy. Kẻ trộm to gan, cứ như vậy mà muốn chiếm Đại Chu ta. Ta thấy người nghĩ mọi chuyện có phải quá đơn giản rồi không? Nghe đồn từ lâu, nữ đế Đại Chu là một mỹ nhân khuynh quốc khuynh thành. Hôm nay được gặp, quả nhiên đồn đúng như lời. Nhưng ở lại Đại Chu, thật đáng tiếc. Cùng bổn tướng quân về nước ta làm siêu sao điện ảnh, còn hơn cô ở Đại Chu làm cái gì mà nữ đế to gan. Chuyện ngươi nói căn bản là không thể. Có gì mà không thể chứ? Không chỉ có nữ đế Đại Chu các ngươi, còn có Tiêu công chúa Bắc Ly cũng phải cùng ta trở về đóng phim. Ta đem 2 vị mỹ nhân dâng cho chủ nhân, chắc chắn sẽ được trọng thưởng. Ta sẽ một bước lên mây. Báo vừa tuần tra phát hiện Tokuda đại sư bị giết. Cái gì? Chẳng lẽ thật sự là Chu Vân giết? Làm sao có thể? Nhất định là có viện binh. Tên tiểu tử đó sao có thể có bản lĩnh đó? Nhất định là có viện binh. Chúng ta được cứu rồi. Chấm tận mắt nhìn thấy, chính là Chu Vân một chiêu đánh chết Tokuda. Làm sao có thể? Một tên vô danh tiểu tốt sao có thể giết được Tokuda đại sư? Tên tiểu tử này thoạt nhìn thì vô hại, nhưng lại khiến người ta cảnh giác hơn cả Tiêu Giao Vương. Vậy nếu đó là ngươi thì sao? Ngươi chỉ may mắn được một lúc thôi. Nhất bổn ta có 1 vạn tinh binh ở đây. Chiến lực của ngươi dù có mạnh hơn nữa, ngươi còn có thể lấy một địch vạn sao? Cái này, tên này nói đúng. Cho dù Chu Vân này có giết Tokuda đại sư thì đã sao? Hắn hiện tại vẫn bị vây khốn ở đây. Chúng ta xong rồi, chúng ta bị bao vây rồi. 1 vạn tinh binh, lần này là chạy không thoát. Con trai ta giỏi lắm, chỉ tiếc tình hình trước mắt. 1 vạn binh lính. Hiện tại, ngươi có cách nào không? Còn chưa đến lượt ta ra tay. Ta nghĩ công chúa Bắc Ly và hoàng tử Bắc Lý dạy cho ngươi một bài học trước đã. Honda tướng quân, các ngươi nên tỉnh lại rồi. Nghĩ ta giống phế vật Đại Chu sao? Bổn vương đã sớm liệu trước rồi. Bổn vương có cách đối phó ngươi. Khi xuất xứ Đại Chu, bổn vương đã mang theo 100 con quạ lửa của Bắc Ly ta. Thần hỏa phi nha, lần này ngươi chết chắc rồi. Ban đầu là để Đại Chu bội ước bất lợi cho ta và hoàng bối, bây giờ xem ra dùng để giết ngươi là vừa. Vẫn là Tam ca có kế hoạch, so với đám người tài của Đại Chu vẫn là lợi hại hơn nhiều. Thần hỏa phi nha. Tiêu hoàng tử, đây chính là thứ ngươi nói, thần hỏa phi nha. Hôm nay bổn tướng bắt được một xe tải chở hàng dưới chân núi, không ngờ tới lại phát hiện bất ngờ lớn. Hỏng rồi, lần này tiêu đời rồi. Tên giặc lùn cướp được binh khí. Chúng ta bị cô lập rồi. Hoàng bội, lần này chúng ta chết chắc rồi. Sao lại thế này? Chu Vân, ta nhớ ở đại hội, khẩu pháo cuối của ngươi còn mạnh hơn cả thần hỏa phi nha. Đến lúc này rồi, sao ngươi còn chưa dùng? Bây giờ nhớ đến pháo của ta rồi sao? Tiểu công chúa, cô muốn ta cứu cô. Vừa rồi có người nói gì nhỉ? Muốn ta làm cái gì của cô? Này hoàng bội, tên giặc lùn đang ở thế áp đảo. Nếu Chu Vân thật sự có cách, chúng ta nên nhờ hắn giúp chúng ta thoát trước đã. Nhưng mà Tam ca, ôi chào, nhưng nhị gì nữa, lúc này khác lúc trước. Hảo hán không chấp nhặt trước mắt. Hơn nữa, chúng ta cũng không phải lần đầu tiên, lần này cũng không khác lần trước. Nhé, Tam ca ta, lúc quan trọng thật sự rất biết điều. Chu công tử, nếu ngươi bằng lòng cứu chúng ta thoát khỏi vòng vây này, ta, Tiêu Chỉnh Vũ ta đây nguyện ý.
Nguyện ý sưởi ấm giường cho ngươi. Cái này ta nói lũ người Bắc Ly các ngươi không đánh không nghe lời, thật là cứng đầu. Cô hầu hạ ta, tiểu gia ta đây còn chê. Toàn thân cô chỉ có hậu đồn là lớn, dễ sinh con. Thế này, nhìn cô cũng xứng làm nha hoàn cho nha hoàn của ta. Ta đường đường là tiểu thư, vậy mà còn thua cả con nha hoàn Thái Vi của ngươi. Hết rồi, muội muội ta bị mắc kẹt rồi. Bây giờ là lúc bàn chuyện nha hoàn đủ rồi. Còn ở đây tình trạng ý thiếp. Lính đâu? Bắt hết bọn chúng cho ta. Chu Vân, ngươi thật sự còn dùng được khẩu pháo đó sao? Bệ hạ, tuy pháo vẫn còn, nhưng đạn dược cần thời gian chuẩn bị. Khẩu pháo đó không thể dùng được. Vậy chẳng phải là xong đời rồi sao? Chết ở đây hết sao? Chết có gì đáng tiếc? Bản vương có thể chứng kiến con trai nên người, bản vương chết cũng không tiếc. Thật là rắc rối. Đại pháo không dùng được, ta không có nhiều máu như vậy. Bây giờ vũ khí nào là thích hợp nhất? Chỉ cần có thể bay qua chỗ thần hỏa phi nhà đó, ra tay một phát, lấy nhu thắng cương, cho nổ tung hết. Lần này được cứu rồi. Nói bậy gì vậy? Vừa rồi ta còn kỳ vọng vào hắn, chỉ có đám người Nhật Bản đã khiến hắn sợ hãi rồi. Chu Vân, phế vật, chỉ dám ra ai với bổn công tử. Gặp người Nhật thì sợ chết khiếp. Ta làm quỷ cũng không tha cho người. Đây chính là con trai của Tiêu Giao Vương Đại Chu sao? Hóa ra là một công tử bột. Còn đứng đó làm gì? Tên Chu Vân này cùng với Đại Chu nữ đế bắt hết cho ta. Cởi quần áo của ả ra. Thấy chưa, lũ quỷ Nhật kia. Bổn thế tử sẽ dùng thứ này đưa các ngươi xuống địa ngục. Chỉ là một viên đá quái dị như vậy. Ngươi điên à? Bổn tướng quân đổi ý rồi. Không giết người trước, giữ ngươi lại sau cùng. Giết hết đám người bên cạnh người trước. Nhìn ngươi khóc lóc thảm thiết, quỳ xuống cầu xin tha thứ. Kéo hắn ra đây. Ta muốn cho người biết, ta sẽ giết hắn bằng con dao này đến con dao khác. Ta muốn người cảm thấy thế nào là sợ hãi đến chết. Chu Vân, tên vô lại nhà ngươi, lập tức quỳ xuống đầu hàng ngay, không được phản kháng. Nếu làm bổn tướng bị thương dù chỉ một chút, ngươi sẽ tiêu đời. Nhìn xem, thừa tướng của Đại Chu đã lên tiếng rồi. Không nghe lời sao? Mau quỳ xuống cho ta. Triệu Tư lão cẩu, Đại Chu chúng ta không có tên thừa tướng hèn nhát như ngươi. Đã cho ngươi cơ hội, chờ chết đi. Chu Vân, hy vọng ngươi thật sự có cách. Chẳng lẽ hôm nay phải chết trong tay bọn giặc lùn kia sao? Nếu vậy, chấm cũng mong người Đại Chu ta ai ai cũng như Tiêu Giao Vương và Chu Vân, chứ không phải như cha con Triệu Tư nhu nhược. Nó chỉ là một mảnh đá vỡ mà thôi. Bổn tướng quân nuốt sống nó. Tên ngốc. Tốt. Uy lực thật lớn. Vân Nhi ném hay lắm. Nguy cơ Đại Chu đã được hóa giải. Ta lập tức phát tín hiệu để quân đến giải cứu. Cứu giá đến muộn, xin bệ hạ thứ tội. Bang! Mau đi tiêu diệt đám tàn dư còn lại. Rõ. Chu Vân, ngươi lợi hại thật. Chỉ một chiêu này đã sai chuyển cục diện. Quân đội của ta đâu? Quân đội của ta đâu? Cái thứ gì đây? Vụ đổ đày tinh nhuệ của ta đều bị đánh tan tành. Hắn châm lửa vào số binh khí đó. Tên này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Hắn có dũng có mưu. Lần này ta thua rồi sao? Tốt, Chu Vân, ngươi lại cứu chấm lần nữa. Vũ khí lần này còn lợi hại hơn lần trước.
Công thần lớn nhất ngày hôm nay không ai khác ngoài ngươi. Tên giặc lùn đó chưa chết. Ngươi đâu? Bắt hắn lại. Binh mã đại chu các ngươi đã bị đánh bại thảm hại, ngay cả Sơn Hải Quan cũng bị chúng ta chiếm được. Sớm muộn gì ta cũng sẽ dẫn binh mã quay lại. Đến lúc đó tất cả các ngươi đều phải chết. Tướng quân Chu Vân, người hãy đợi đấy. Mối thù này ta nhớ kỹ. Bệ hạ nhất định phải bắt tên giặc lùn này về lăng trì xử tử. Lời này chưa chắc đã giả. Quân ta đã nhiều chưa truyền về tin thắng trận. Bọn giặc lùn này có thể chạy đến ngoại thành. Thần cho rằng hắn nói rất có thể là thật, nên sớm có chuẩn bị. Oa quốc muốn đánh, người có công thì phải thưởng. Chu Vân, hôm nay người dẹp yên giặc Oa, công là to lớn. Từ hôm nay thăng lên làm chỉ huy sứ Hoàng Thành Ti. Ban thưởng Kim Ngô tướng quân huân, thượng hộ quân, chỉ huy sứ Hoàng Thành Ti. Vậy chẳng phải ta có thể tự do ra vào hoàng cung. Toàn bộ hoàng cung đều do ta quản. Tạ bệ hạ. Chúc mừng đại chu lại có thêm võ tướng. Con trai ta giỏi quá. Tiêu nha đầu, còn không bao lại đây. Phục vụ bổn thiếu gia. Ta, Bắc Ly cũng là người giữ chữ tín. Chỉ cần ngươi bằng lòng cùng bổn công chúa về thì bổn công chúa có thể là người của ngươi. Để mặc ngươi bài bố, ngươi muốn làm gì bổn công chúa đều đồng ý. Không biết liêm sỉ, vê vãn, làm dáng. Chu Vân sao có thể để ý đến loại người hơn nữa. Bắc Ly và Á Quốc kết minh ước, định chiếm lấy đại chu chúng ta. Món nợ này ta còn chưa tính với các ngươi. Nói như vậy là sai rồi. Bắc Ly chúng ta cũng là bị mấy tên lùn lừa gạt lúc xuất phát. Đương nhiên phải có sự chuẩn bị. Chẳng lẽ đại chu nữ đế muốn xé bỏ hiệp ước với Bắc Ly chúng ta, bây giờ muốn khai chiến sao? Ngươi cho rằng ta không dám sao? Chỉ giỏi dùng miệng lưỡi cũng vô dụng. Bây giờ trọng điểm là Chu Vân. Cho dù Chu Vân không thích ta, chỉ cần đến Bắc Ly, toàn bộ mỹ nữ Bắc Ly để mặc ngươi lựa chọn những điều ngươi muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Chỉ cần Chu Vân ở lại đại chu, những gì ngươi đề cập, bổn đế cũng có thể cung cấp. Thì ra bổn thế tử hắn được săn đón đến vậy sao? Cái này thì tính là gì? Chỉ cần Chu Vân đến Bắc Ly, ta có thể khuyên tỷ tỷ ta, nữ vương Bắc Ly cũng gả cho Chu Vân. Nữ vương Bắc Ly, ngươi cho dù có thể khuyên, nàng ấy cũng chưa chắc đã đồng ý, nhưng trẫm có thể làm chủ. Bổn đế sẽ gả cho Chu Vân. Bệ hạ muốn gả cho con trai ta. Ý của trẫm là ban công chúa đại chu gả cho Chu Vân. Công chúa của các người Lý Nhược Tuyết tuyệt đối không được. Nàng ta chẳng qua chỉ là người phụ nữ bị Chu Vân dùng bỏ. Ban cho Chu Vân cũng phải xem hắn có muốn hay không. Im đi. Bổn công chúa căn bản không coi trọng Chu Vân. Các người tranh giành chỉ là thứ bổn công chúa không cần. Trẫm đã quyết định ban Lý Nhược Tuyết cho Chu Vân. Tùy ý sai khiến. Không, bệ hạ, ta không muốn. Ngươi nói có tác dụng gì? Trẫm đã quyết định rồi. Chẳng lẽ ngươi muốn kháng chỉ sao? Ta vì Chu Vân, đại chu thật sự là bỏ hết vốn liếng, nhưng có được Chu Vân quốc gia ắt hưng thịnh. Cho dù Bắc Ly ta không có được Chu Vân, cũng không thể để đại chu mạnh mẽ như hổ. Nếu không, đại chu mọc thêm cánh. Nếu đại chu các người không chịu nhả người, vậy chúng ta đánh cược một phen thế nào? Chu Vân, nếu người thua, hãy ngoan ngoãn theo bổn vương về Bắc Ly, đồng thời đại chu không được làm khó. Các người đã là kẻ bại trận dưới tay đại chu. Ta phất tay một cái, các người đều là tù nhân của đại chu. Người lấy gì so với ta? Người Nhật bổn đã chiếm được Sơn Hải Quan của đại chu các người, hiện đang ở trên lãnh thổ đại chu cướp bóc. Nếu người đồng ý đánh cược với ta, Bắc Ly ta sẽ dốc toàn lực, là vì đại chu chống lại giặc Hoa. Điều này tốt. Nếu thật sự như thế, đại chu ta không tốn một binh một tốt cũng có thể đánh lui được người à? Vớ vẩn. Đây nào phải chuyện của 32 tòa thành trì. Các người thật là khẩu khí lớn. Có thể đại diện cho Bắc Ly, biết đâu đây là lừa đảo. Ta đã đưa ra lời cá cược này, tự nhiên là có nắm chắc. Nếu như Tiêu Giao Vương lo lắng, Bắc Ly ta có thể ký kết hiệp ước giấy trắng mực đen. Nếu như Bắc Ly nuốt lời, sẽ bị người trong thiên hạ khinh thường. Các người chắc chắn như vậy sẽ thắng được sao? Ngươi lại cho rằng bổn thế tử nhất định sẽ thua sao? Được rồi, nói các người muốn đánh cược cái gì? Đơn giản, vừa rồi đã nói rồi. Người Hoa đã Sơn Hải Quan của đại chu các ngươi, chỉ cần Chu Vân ngươi tự mình xuất binh chiếm lại Sơn Hải Quan liền coi như người thắng. Nếu như người không chiếm lại được, Bắc Ly ta có thể xuất binh giúp các ngươi đánh lui người Hoa chiếm lại Sơn Hải Quan. Nhưng cái giá phải trả chính là Chu Vân ngươi phải cùng bổn công chúa về Bắc Ly. Không được, lời cá cược này Chu Vân nhất định thua. Ta thừa nhận ngươi có chút thông minh tài trí, nhưng cầm binh đánh trận, ngươi căn bản ngươi ngay cả chiến trường còn chưa từng lên. Đây chẳng phải là trò cười sao? Sơn Hải Quan này dễ thủ khó công. Cho dù Tiêu Giao Vương tự mình dẫn quân, người cũng không có 10 phần nắm chắc. Huống chi Chu Vân này lại là một người không có kinh nghiệm.
9 phần là thua. Quả nhiên là có ý đồ khác. Tiểu công chúa, điều kiện của ngươi nhìn như hấp dẫn, nhưng lại cố ý đang câu cá. Vân Nhi, phụ thân là lão tướng xa trường, hiểu rõ nhất tình hình chiến trường. Hành quân đánh giặc điều quan trọng là dựa trên kinh nghiệm. Phụ hoàng biết con hùng tài đại lược, nhưng trên chiến trường còn vẫn là tân binh. Bọn chúng chính là nhắm vào điểm này, con đừng có mắc mưu bọn chúng. Cha, sao có thể đối với con trai lại không có chút tin tưởng nào vậy? Tuy ta không biết đánh trận, nhưng ta có trang bị hiện đại. Đến lúc đó vũ khí công nghệ cao, giáng cấp đả kích. Cần gì kinh nghiệm, trực tiếp miểu sát. Đám người Bắc Ly này tưởng rằng đang gài bẫy lại không biết bản thân, đã rơi vào cái bẫy lớn rồi. Tiêu nhà đầu, lời cá cược này thật là không có chút thử thách nào cả. Đừng nói là đoạt lại Sơn Hải Quan, chỉ cần ta ra tay, toàn bộ A Quốc đều sẽ bị ta đuổi ra khỏi Đại Chu. Nói bậy bạ gì đó. Chu Vân, người nói người muốn đánh đuổi A Quốc ra khỏi Đại Chu. Đại Chu ta từ khi lập quốc đến nay chưa từng có ai làm được. Ngươi tưởng mình là thánh nhân sao? Đuổi ra khỏi Đại Chu nhiều thập kỷ, bản vương còn chưa làm được. Con trai ta có phải quá ngông cuồng rồi không? Chu Vân, xem ngươi nói kìa. Lúc này mà nói ra những lời này chỉ khiến người khác xem thường thôi. Bổn công chúa biết tài nghệ của ngươi, Quỷ Phủ Thần Công có thể chế tạo ra những vũ khí uy lực lớn. Nhưng đây là hành quân đánh trận, chỉ có vũ khí mạnh hơn một chút thì không được. Đến lúc đó sẽ phải chịu thiệt thòi lớn đấy. Nói thẳng là có cá cược hay không, nếu thua thì các người phải trả giá thế nào? Hoàng huynh, việc này có thể đoạt lại Sơn Hải Quan đối với Chu Vân, một người mới, đã là độ khó cao nhất rồi, huống chi là trực tiếp đuổi ra khỏi Đại Chu. Phải biết rằng đây chính là chuyện của mấy trăm năm nay, căn bệnh kinh niên của Đại Chu. Ngay cả ta cũng bó tay. Chu Vân chỉ là một tân binh, sao có thể chứ? Chu Vân tự tìm đường chết, biến cuộc đánh cược này thành nhiệm vụ bất khả thi. Nếu đã vậy, đây chính là cơ hội của chúng ta. Chu Vân của thật có tài, nhưng muốn hoàn thành, có thể không? Là điều tuyệt đối không thể. Được thôi, chỉ cần ngươi có thể đánh đuổi Giả Qua, Bắc Ly nguyện thần phục Đại Chu, muôn đời muôn kiếp. Không ngờ Bắc Ly lại vì Chu Vân mà trả giá lớn như vậy. Thật hay giả vậy? Trả giá lớn đến đâu cũng chỉ là lời nói suông. Chỉ bằng Chu Vân là người chưa từng ra chiến trường, lấy gì để thắng? Triệu thừa tướng nói chí phải. Dẫn binh đánh trận không phải cứ dựa vào ai mạnh hơn là thắng, mà phải dựa vào bài binh bố trận. Chu Vân muốn dựa vào vài món vũ khí kỳ lạ mà muốn chiến thắng. Giặc Oa đã gây họa cho Đại Chu chúng ta hàng trăm năm. Sao có thể? Lời thách đấu này bổn thế tử nhận, nhưng chỉ bằng hai người các ngươi, sao có thể đại diện cho cả Bắc Ly? Ta và Vương huynh nếu đã đưa ra lời thách đấu này sẽ không nuốt lời. Giấy trắng mực đen kèm theo, chỉ sợ rằng người thắng sẽ là chúng ta đấy. Cứ chờ xem, thật là hồ đồ. Tuyệt đối không thể đồng ý với lời thách đấu này. Bệ hạ, người cứ như vậy mà nuông chiều Chu Vân để hắn hồ đồ như vậy sao? Giặc Oa đã chiếm đóng Sơn Hải Quan, nếu không xuất binh, Đại Chu nguy mất. Chu Vân, ngươi luôn khiến chấm bất ngờ. Lần này chấm tin ngươi, tuyệt đối không phụ lòng. Được, chấm tin ngươi. Công chúa Bắc Ly, chấm ủng hộ Chu Vân. Nếu như đánh cược thua, Chu Vân có thể đi theo các ngươi về Bắc Ly. Chuyện chấm ban hôn công chúa, ban thưởng cho Chu Vân cũng có hiệu lực. Trước đó Bắc Ly thua Đại Chu mấy tòa thành trì, cũng có thể trả lại toàn bộ. Nhưng nếu Đại Chu thắng, Bắc Ly nếu dám xé bỏ hiệp ước, vậy đừng trách Đại Chu ta đem quân thảo phạt. Bệ hạ, đó đã là thành trì của Đại Chu rồi. Chu Vân dạy dỗ không tệ, nữ đế Đại Chu này lại tin tưởng hắn như vậy. Được, tốt lắm. Cược này bổn vương nhận, nhưng mà các người không có bất kỳ cơ hội thắng nào. Chúng ta đi. Tam ca, chúng ta và Đại Chu đánh cược. Không bằng huynh nhanh chóng điều binh Bắc Ly, Nam tiến. Không lo. Lần này quân Nhật bổn tấn công cực kỳ hung hãn và nhanh chóng. Nếu không phải sau khi Chu Vân thất bại, rất có thể không kịp xuất binh, Đại Chu sẽ bị Nhật tiêu diệt. Đó chẳng phải là chuyện tốt sao? Đại Chu bị diệt, chẳng lẽ còn muốn đầu hàng quân Nhật Bản? Hắn chỉ có thể ngoan ngoãn bán mạng cho Bắc Ly chúng ta. Muội lo lắng như vậy sẽ không phải là thích hắn rồi chứ? Dù sao thì sau này muội cũng phải gả cho hắn. Thích hay không thích thì có gì khác biệt, chỉ là hắn thật sự hồ đồ lại đồng ý chuyện này. Đến lúc đó sợ là ngay cả cửa ải đầu tiên cũng không vượt qua nổi. Hắn đương nhiên không thiên tài quá mức kiêu ngạo, luôn có lúc phải trả giá. Bổn vương thừa nhận pháo của Chu Vân rất lợi hại, nhưng hắn không biết chính là người Nhật giỏi đánh du kích, ít khi tập hợp đông. Một phát súng thần công của hắn giết được mấy quân Nhật đã xông đến trước mặt hắn rồi. Thiếu kinh nghiệm tác chiến, chịu thiệt thòi lớn, nhất định đại bại.
Lần này xong rồi. Còn ngốc quá. Lần này quân Nhật đến thế mạnh như trẻ tre, tình báo tiền tuyến báo về rằng chúng công thành chiếm đất, thế áp đảo. Cho dù là cha tự mình ra trận cũng không có cách nào. Cha à, người cứ yên tâm. Lũ hải tặc Nhật Bổn đó không qua được cửa ải của con đâu. Vân Nhi, cha không phải là không tin con, chỉ là hay là cha cải trang thay con ra trận. Đến lúc đó chiến trường thất bại, cha coi như là Tuấn Quốc vậy. Cha nói gì vậy? Người không tin tưởng con như vậy sao? Còn đối phó với lũ hải tặc Nhật Bổn đó có cách. Lần này sợ là con sẽ vấp ngã. Cha, cái tên Chu Vân đáng ghét đó nói năng khoác lác như vậy. Lần này hắn nhất định thua. Cha, chúng ta phải sớm có kế hoạch mới được. Một khi hắn thua sẽ muộn mất. Lo lắng của con không phải là không có lý. Hoa Quốc tấn công quá nhanh. Vừa rồi Chu Vân còn nói muốn đuổi bọn chúng ra khỏi đại. Ta thấy trận này hắn nhất định phải chết. Ta cần phải sớm có kế hoạch mới được. Đúng vậy cha. Hiện tại bệ hạ bị tên phế vật đó mê hoặc tâm trí, khắp nơi đều thiên vị hắn. Đã không làm thì thôi, làm là làm đến cùng. Chi bằng đầu quân cho Nhật. Đợi đại quân Nhật Bản giết vào kinh thành. Triệu gia chúng ta cứ như vậy là dưới 1 người trên vạn người. Nói rất có lý. Cứ làm vậy đi. Sao vậy? Gì vậy, cha của điện hạ? Dù dây chuyền này có ích, nhưng tác dụng phụ cũng quá lớn. Chỉ biết hút máu, ai mà chịu nổi chứ? Đã hấp thụ đủ tinh huyết, có thể mở laser chim xuyên không. Và nhận được khi laser chim có thể hiện ra ngoài đời thực. Đã cài đặt phần mềm laser chim, sử dụng điện thoại để laser chim xuyên không. Ngủ gật tặng gối. Là thật. Trong này còn có phần mềm laser chim. Quà trong laser chim này nhiều quá đi. Còn quà tặng vũ khí. Thử viên đạn miễn phí xem. Không phát hiện thấy tín hiệu. Cần tín hiệu vệ tinh mới có thể hiện ra. Sao lại cần tín hiệu? Ta đi đâu tìm vệ tinh bây giờ? Không đúng. Bây giờ không có tín hiệu. Ta đi lấy một cái vệ tinh. Phóng lên thì có ngay. Giờ chết đi được. Qua bao nhiêu là tinh huyết của bổn công tử, cuối cùng đã có được một của tên lửa. Suýt chút nữa thì bị rút cạn. Mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi. Sao vậy? Vương gia có hỏi có cần thêm nữa không? Ấy, chính là cái đó. Chủ yếu là vương phủ hiện tại không đủ hàng. Nếu thiếu gia còn cần thì phải đến kinh thành mua. Đến lúc đó sợ là sẽ ảnh hưởng không tốt đến điện hạ. Lời đồn gì hả? Bổn điện hạ thì sao chứ? Ấy chính là sẽ có chút lời đồn. Điện hạ không được. Ra là vậy. Thúy Vi, cô không biết sao. Nói với phụ vương, ta không cần thuốc bổ đó nữa. Bổn thiếu gia được hay không, cô rõ nhất mà. Ta thấy nhà đầu người không chịu nổi rồi. Ghét quá, thiếu gia. Ấy, nô tỳ lui xuống. Quân doanh trọng địa, ngươi là nữ nhi mà dám tự tiện xông vào. Người đâu, bắt cô ta lại cho ta. Thế tử điện hạ, ta xem ai dám động vào người của ta. Thì ra là chỉ huy sứ, tiền tuyến nguy cấp. Ta còn tưởng là sợ hãi bỏ trốn rồi chứ. Không ngờ lại trốn trong doanh trại. Tình tứ với mỹ nhân à?
kẻ nào dám nói chuyện với bổn thiếu gia như vậy? Chẳng lẽ những gì thuộc hạ nói không phải sự thật sao? Trận chiến này tuy gian nan, nhưng binh lính trong doanh trại đều dũng cảm không sợ chết. Toàn bộ tướng sĩ trong doanh trại đều nóng lòng muốn ra chiến trường giết địch. Thế mà chỉ huy sứ đại nhân lại chậm chạp không xuất binh. Ở trong doanh trại này chế tạo thứ gọi là thiết côn đó. Chỉ huy sứ nếu sợ chết, không dám ra chiến trường, thì hãy xin bệ hạ đổi tướng đi. Xin chỉ huy sứ nhường chức. Được rồi, bổn thiếu gia thấy người trung thành, dũng cảm, sẽ không so đo với người nữa. Nhưng ai nói bổn thiếu gia là kẻ tham sống sợ chết? Ta đây là mài dao không sợ làm trễ công việc. Ta đây đang huấn luyện. Huấn luyện ai? Huấn luyện cô nàng yếu đuối này. Thân hình nhỏ bé của cô ta mà tướng cũng có thể nghiền nát bằng một tay. Ngươi là đang xem thường tiểu muội Thái Vi nhà chúng ta. 3 phút, ta sẽ khiến người xem thường là nha đầu thối này. Thắng người có tin hay không? Chỉ huy sứ sợ là đáng nói. Chuyện hoang đường. Nếu cô ta thắng ta, mà tướng sẽ dâng đầu cho ngài. Cái đầu này cũng chẳng đáng giá gì. Nhưng người trung thành như ngươi, ta lại rất hứng thú. Chỉ huy sứ có dám đánh cược không? Nếu nữ nhân này thắng, mà tướng nguyện theo chỉ huy sứ. Nếu nữ nhân này không thắng, vậy thì xin mời chỉ huy sứ trước. Mời Tiêu Giao Vương thống lĩnh quân xuất chinh. Vì đại chu ta quyết sạch giặc qua, một lời đã định. Vậy thì đừng trách mặt tướng ra tay tàn nhẫn. Chuyện trọng đại như thế mà tướng nhất định dốc hết sức. Ta giỏi nhất là bắn cung, thì bắn tên. Xong rồi. Ta thế nhưng cả cung tên còn chưa từng cầm qua. Xin mời. Chu Bình là xạ thủ nổi tiếng nhất doanh trại chúng ta trên chiến trường, thậm chí còn lợi hại hơn cả Triệu công tử. Lần này chắc chắn thắng lợi. Nghe nói từ lâu chỉ huy sứ bắn cung rất khá. Bản thân hắn ra có lẽ còn chút cơ hội, thế mà chỉ là một nữ tử yếu đuối, sợ là cung còn không kéo nổi. Thiếu gia, Thái Vi lần này sợ là phải để người thất vọng rồi. Thái Vi căn bản hoàn toàn không thể thắng nổi. Ai nói người không thắng nổi? Cầm lấy. Với thứ này đánh bại bọn chúng dễ như trở bàn tay. Nghe nói từ lâu chỉ huy sứ ở đại hội săn bắn chế tạo ra vài món vũ khí mới. Thứ này có thể có tác dụng gì trên chiến trường? Dựa vào là các binh sĩ. Nào, để ta dạy ngươi. Căn chỉnh rãnh, nhắm. Thử xem. Cái này thật sự có thể sao? Thiếu gia, đây là vũ khí gì vậy? Cũng lợi hại quá rồi. Ta vậy mà thật sự làm được. Đây là thứ gì chưa từng thấy qua. Bắn chính xác tuyệt đối. Lần thi này chỉ huy sứ thắng. Cái gì? Một nữ tử yếu đuối vậy mà có thể bắn xuyên hồng tâm. Điều này thật khó tin. Là do chỉ huy sứ lợi hại. Đúng là thần binh lợi hại. Chỉ huy sứ là thuộc hạ có mắt như mù. Đầu này dâng cho chỉ huy sứ. Chỉ là thuộc hạ có chuyện phải nói. Chỉ huy sứ, ngài tạo ra thần khí như vậy, một nữ nhân yếu đuối như vậy, trong thời gian ngắn như vậy đã nắm giữ được. Nếu những người lính của chúng ta được trang bị thần binh như vậy, vậy thì đánh bọn giặc qua chúng ta đã có 5 phần thắng rồi. Chỉ huy sứ, sau khi thuộc hạ chết, xin chỉ huy sứ hãy thân trình xuất trận, đánh đuổi Á Quốc, trả lại cho Đại Chu Thái Bình thịnh thế. Các người yên tâm, toàn bộ binh lính của các ngươi đều sẽ được trang bị vũ khí giống vậy. Đến lúc đó chính là lúc san bằng Á Quốc. Còn mạng của ngươi, ta lấy có ích gì? Vì lòng trung thành của ngươi, ta sẽ giữ lại mạng chó của ngươi. Phục vụ cho ta. Là thuộc hạ có mắt như mù, không biết chỉ huy sứ sớm đã lên kế hoạch cho tất cả. Thuộc hạ nguyện vì chỉ huy sứ đầu rơi máu chảy. Thu phục được lòng quân. Lần này thật sự là vạn sự đã sẵn sàng. Chu Vân, tiền tuyến nguy cấp, ngươi không đi chống giặc qua, ngược lại còn ở đây quấy rối quân doanh. Ngươi quả thực là tội nhân của Đại Chu. Tiền tuyến nguy cấp, ngươi thân là chỉ huy sứ lại chậm chạp không xuất binh, ngược lại còn ở đây gây rối, ăn chơi trác táng như vậy, không lo nghĩ việc nước, đáng tội gì? Tham kiến bệ hạ. Thế tử không phải đang ăn chơi trác táng mà là có dũng có mưu. Ngài ấy đã phát triển vũ khí mới. Vũ khí này thật lợi hại, xứng danh thần binh. Có thứ này trong tay, đánh thắng lũ giặc luôn đã nắm chắc 5 phần thắng. Người đang nghiên cứu vũ khí mới. Bọn giặc luôn được trang bị kiếm Samuza cực kỳ lợi hại. Loại đao đó chém sắt như bùn, sắc bén vô cùng. Binh khí tốt cũng bị chém đứt trong nháy mắt. Ta đại bại chính là vì đám đào võ sĩ đó trang bị những thanh kiếm đó. Ngươi làm căn bản không thể nào sánh bằng. Đào võ sĩ, thứ đó ta không để mắt.
Vũ khí của ta so với đao võ sĩ chẳng khác nào cháu gặp ông nội. Phạm 600 bước đều chết sạch. Đưa ta. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đây chính là tân vũ khí của Thế Tử Điện Hạ sao? Lợi hại thật. Chú rùa. Nếu mấy tấm bia kia là giặc lùn, chắc chắn đánh đầu chết đó. Vũ khí này có thể cho trẫm thử một chút không? Đương nhiên. Bệ hạ, người lại đây người. Chu Vân, ngươi đừng quá phận. Có gì mà quá phận chứ? Ta chỉ là dạy dỗ bình thường thôi, phải không? Đừng có động tay động chân. Vừa rồi ta dạy Thái Vi cũng là dạy như vậy. Nín thở, bóp cò. Thế nào? Thứ thần kỳ như vậy, Chu Vân lại có thể để chấm điều khiển tự nhiên như vậy, muốn đánh đầu chúng đó thật lớn. Thứ này của là lợi hại, nhưng thứ cho lão thần nói thẳng chỉ 1-2 khẩu đối phó với lũ giặc lùn đông như kiến cỏ vẫn vô dụng thôi. Ai nói ta chỉ dựa vào thứ vũ khí này để đánh giặc lùn? Quân bài tẩy thật sự. Ở kia. Từ lúc nào lại có vật to như vậy? Cái này có thể đối phó với giặc lùn. Đó là điều đương nhiên. Bệ hạ, Tiêu Giao Vương, công chúa điện hạ cầu kiến. Cho bọn họ vào đi. Dạ. Bệ hạ. Tiền tuyến lại truyền tin cấp báo, Giác Quá đang công thành Lâm Thành. Lưu Hàm, tướng quân trấn thủ thành của ta vẫn đang liều chết chống cự, nhưng có lẽ không chống đỡ được bao lâu nữa. Sao lại gấp gáp như vậy? Chu Vân được giao phó trọng trách chống giặc Quá, thế nhưng không chiêu tập binh mã, cũng không xuất trình ra tiền tuyến. Tình thế nguy cấp như vậy, đại trung nguy trong sớm tối, hắn vậy mà còn ở đây mày mò mấy thứ kỹ xảo kỳ quái này. Thần vẫn là câu nói đó, khẩu súng kia tuy lợi hại, nhưng đối với giặc Quá vô dụng. Thần khẩn cầu bệ hạ trị tội hắn. Chà, chỉ là tội danh chơi bời lêu là chức trách, là quá rẻ cho hắn rồi. Ngươi vì sao không xuất binh? Ta thấy người nhất định là cấu kết với Ả Quốc, định tội hắn phản nghịch, lập tức xử tử. Ta nói các ngươi là ếch ngồi đáy giếng, đã là nâng đỡ các ngươi rồi. Với thực lực của bổn thế tử ta đây, chỉ cần đứng ở đây, ngàn dặm có hơn, cũng có thể khiến giặc Quá dâng đầu mà không cần dùng một đầu ngón tay, cũng có thể khiến bọn chúng toàn bộ bị chém giết. Chu Vân, ta biết người có một khẩu đại pháo, có thể bắn lên đỉnh núi, nhưng mà chúng ta bây giờ ngay cả nhìn cũng không nhìn thấy Lâm Thành, huống chi là đánh đến ngoại thành Lâm Thành. Thật là chuyện được cười nhất thiên hạ. Bệ hạ, hiện tại bắt giam Chu Vân, chỉnh đốn quân đội, chống lại quân Nhật còn kịp. Lũ ngốc, hôm nay bổn thế tử sẽ cho các ngươi thấy cái gì gọi là luật trời là gì. Thiên phá! Bệ hạ cẩn thận. Vật này cũng là đạn pháo sao? Lần trước một viên đá nhỏ đã có thể giết chết nhiều quân Nhật như vậy, của đạn pháo này to lớn như thế, chẳng phải có thể san bằng cả một tòa thành sao? Vậy mà có thể bay lên trời, vậy mà có thể chế tạo ra thứ này. Đây là làm thế nào? Ảo thuật. Nhất định là giả. Nhìn bộ dạng sợ hãi của các người kìa, còn không bằng một nữ nhân. Chu Vân, thứ này thật sự có thể giết chết toàn bộ quân Nhật ở tiền tuyến sao? Thứ này không phải dùng để nổ, ta dùng để truyền tin. Ngớ ngẩn, đại chu ta huấn luyện bồ câu đưa thư nhiều vô số kể, cũng chỉ cần nửa ngày là có thể đưa trên báo đến kinh thành. Ngươi lại lãng phí nhiều tiền của như vậy vào việc truyền tin vô dụng này. Ngươi điên rồi sao? Bồ câu đưa thư 800 dặm khẩn cấp, loại phế vật đó có thể so sánh với thiên lý nhãn của ta sao? Bổn thiếu gia có thể ở kinh thành xem xét tình hình chiến trường theo thời gian thực. Nực cười. Chu Vân, ngươi điên rồi sao? Bổn công tử sống đến từng này tuổi, chưa từng nghe nói quân quốc đại sự mà ngươi dám đùa giỡn như vậy. Ngươi thật đáng chết, phế vật. Bổn thiếu gia sẽ cho các ngươi mở mang tầm mắt.
Cảnh tượng này lại là thật. Quân kỳ trên thành, tướng quân trấn thủ Lưu Hàm cũng ở đó. Không thể nhầm được. Đây chính là Lâm Thành. Lại có tiên vật như vậy. Không phải. Thật sự có thể nhìn thấy sao? Cha, làm sao có thể chế tạo ra thứ này? Lại thật sự có thể nhìn thấy Lâm Thành. Thật lợi hại. Chấm cảm thấy bảo vật trong hoàng cung nhiều vô số kể. Nhưng bất kỳ thứ gì cũng không sánh bằng thứ này. Cho dù có thể nhìn thấy thì có ích gì? Lúc này đang công thành, quân phòng thủ đang thất thế. Việc cấp bách lúc này là chống địch. Mặc dù thứ này có thể nhìn thấy tình hình Lâm Thành, nhưng đối với chiến cục vô dụng bệ hạ. Vô dụng. Người nói thứ này vô dụng. Nếu không có nó, người có thể nhìn thấy quân Nhật đang công thành. Đợi đến khi người nhận được thư báo khẩn cấp thì quân Nhật đã sớm công phá Lâm Thành rồi. Hơn nữa ai nói với ngươi, nó chỉ có thể truyền tin. Dẫn chương trình hôm nay sẽ mang đến cho lão già này phấn khích, cho các ngươi xem đánh quỷ Nhật. Những món quà được chọn, đạn pháo, toàn bộ tất cả đều bắn cả đi, rơi trên đầu quỷ Nhật. Ta hiện giờ sẽ cho các người xem cái gì gọi là cách ngàn dặm lấy đầu người. Cảm ơn Hổ Tạng gửi đến tên lửa có sức công phá lớn. Cho ta quanh tạc Lâm Thành. Quân Nhật quá nhiều, giết không hết, căn bản giết không hết. Khi nào viện binh sẽ đến? Viện binh còn 3 ngày nữa mới đến. 3 ngày. Muộn mất rồi. Đại Chu sắp diệt vong rồi. Trừ phi có thần linh hiển linh. Bẩm báo, trời giáng lửa đã tiêu diệt rất nhiều giặc lùn, tình thế đã xoay chuyển. Ông trời có mắt rồi. Cảm tạ trời xanh. Hãy để ta tiêu diệt lũ giặc lùn này, vì những người dân Đại Chu đã khuất. Giết cho ta. Cách xa ngàn dặm mà vẫn có thể chỉ điểm, trong nháy mắt đã xoay chuyển cục diện. Cái này là đánh bom sao? Người bắn quả bom đó khi nào vậy? Chẳng lẽ là quả bom lớn vừa bay lên trời lúc nãy? Chu Vân, chấm quả nhiên đã không nhìn nhầm ngươi. Quân Nhật Bổn sau khi bị đánh bom như vậy có thể xoay chuyển tình thế. Trùng hợp, chắc chắn là trùng hợp thôi. Nhỡ đâu của bom này hoàn toàn không liên quan gì đến Chu Vân thì sao? Đây chỉ là khởi đầu, còn nhiều điều đặc sắc ở phía sau. Để ta xem nào. Bệ hạ, bọn giặc lùn rút lui rồi, chúng không dám tấn công thành nữa rồi. Những tên phía sau đều chạy hết rồi. Lâm Thành đã được bảo vệ. Vân Nhi, làm tốt lắm. Chu Vân, ngươi đã bảo vệ được Lâm Thành, bảo vệ được bá tánh của nước ta, có công hộ quốc, chấm ban thưởng cho ngươi vạn lượng vàng. Ngươi hãy tiếp tục nghiên cứu những vũ khí này, tiêu diệt toàn bộ những tên giặc lùn xâm lược Đại Chu của ta. Đa tạ bệ hạ. Phát sóng trực tiếp đã bắt đầu. Đến lúc đó, súng AK có thể sản xuất liên tục. Nói nhiều như vậy để làm gì? Chẳng lẽ ngươi muốn làm một kẻ rụt đầu rụt cổ cả đời không bao giờ xuất binh sao? Chỉ cần 3 ngày sẽ có một đội quân được trang bị đầy đủ, lên đường chống lại kẻ thù, giành lại Sơn Hải Quan, quét sạch lũ giặc qua. Cái gì? Lâm Thành được bảo vệ thành công rồi. Quân của Lưu Hãn và quân Hoa chênh lệch gấp 10 lần. Sao có thể như vậy? Nghe nói là do trời giáng tai họa. Tên Chu Vân này đúng là may mắn. Hắn cũng chẳng sống được bao lâu nữa đâu. Ta đã có được tin tức chính xác. Chu Vân sẽ sớm xuất quân. Con rùa rụt cổ này, hắn không thể nào sống yên ổn được nữa. Chỉ là trùng hợp thôi. Quân Hoa đang hừng hực khí thế. Sơn Hải Quan, Chu Vân không thể nào chiếm được. Hiện tại trong tay các người đang cầm vũ khí, là do ta mới nghiên cứu chế tạo ra. Tên là AK. Các ngươi chỉ cần luyện tập thành thạo nó. Đến lúc đó có thể một phát bắn vỡ đầu. Tiếp theo phát điện thoại. Cái mà để cho các ngươi thao tác là phát sóng trực tiếp chiến trường. Đến lúc đó các người đều là Sở Chim Mơ, phải tăng tim thật nhiều.
thì lực chiến của các người sẽ càng cao. Hiểu chưa? Kế hoạch huấn luyện Sở Chim Mơ chiến trường bắt đầu ngay bây giờ. Những gì vừa dặn dò đều nhớ rõ chứ? Đều đã rõ. Lượng người xem không cao thì phải làm sao? Phải tăng tương tác. Gặp kẻ địch thì phải làm sao? Hét to xông lên. Anh em like và bổ cột xẻ. Một like giết một tên giặc. Được rồi, rất tốt. Đến lúc ra chiến trường, người đều là Sở Chim Mơ. Ai giết được nhiều giặc oan nhất, người đó lập công lớn, sẽ được thưởng vạn lượng vàng. Quét sạch lũ giặc oa. Xuất phát.少爷， Họ mang theo trang bị kỳ quái như vậy, đến lúc đó có thật sự giết được giặc oa không? Nội ứng ngoại hợp, đánh dẹp giặc lùn chỉ là vấn đề thời gian. Mày mưu mô xảo quyệt, chỉ với một vạn quân mà đòi đánh chiếm Sơn Hải Quan, thật là si tâm vọng tưởng. Lão già thối, ngươi cho rằng ta muốn đánh chiếm Sơn Hải Quan rất khó sao? Chu Vân, ngươi thật là lão xược. Bổn tướng thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, nhưng Sơn Hải Quan lưng tựa vách núi, dễ thủ khó công, toàn bộ đều được xây dựng bằng đá kiên cố. Điểm then chốt còn có hàng rào thép gai bảo vệ, không phải là thứ mà ngươi có thể cho nổ tung chỉ với vài cổ pháo đâu. Ngươi chỉ có vỏn vẹn một vạn quân mà thôi. Nói với ngươi cũng bằng thừa. Bệ hạ, điện thoại đã phát hết cho lính chưa? Binh lính trong quân đã phát hết rồi. Đúng rồi Chu Vân, lần trước ngươi nói tất cả các đại thần của Đại Chu đều có thể giết địch từ khoảng cách ngàn dặm. Lời này có thật không? Tất nhiên rồi. Đợi đến ngày mai khi đại quân đến Sơn Hải, người sẽ biết sức mạnh của những thứ đó vẫn còn đang khoác lác. Ngươi đây là đang hại Đại Chu của ta. Bệ hạ, dùng một vạn quân để giành lại Sơn Hải Quan, đây rõ ràng là đang làm trò hề. Từ xưa đến nay chưa từng có ai có thể làm được điều đó. Hắn đang để cho tướng sĩ của Đại Chu ta đi chịu chết đấy. Bệ hạ, ngươi không làm được không có nghĩa là người khác không làm được. Ngày mai đại quân sẽ càn quét Sơn Hải Quan, ta sẽ xử lý hai đứa nhóc các người sau. Thái Vi, mang theo nha hoàn mới của chúng ta. Dạ. Nhẹ quá, chưa ăn cơm mà. Đau quá, muốn bóp chết ta à? Ta khát nước, đi rót cho ta cốc nước. Đây là thái độ làm nha hoàn của cô sao? Cầm lên, rót lại, cho ta uống. Được rồi, bây giờ bóp chân cho ta. Ngươi đừng quá đáng. Nha hoàn bóp chân cho thiếu gia là quá đáng sao? Lý Nhược Tuyết đã đến vương phủ của ta thì bỏ ngay cái kiểu cách công chúa đó đi. Được làm nha hoàn thân cận cho bổn thiếu gia là điều cầu còn không được đấy. Vương phủ chúng ta còn có nha hoàn giặt giũ, nha hoàn dọn dẹp. Nếu cô chọc giận ta, ta sẽ cho cô thử hết từng việc một. Chu Vân hiện giờ có vẻ như có thể quyết định vận mệnh của bổn công chúa rồi. Ta là nha hoàn của hắn, hắn muốn ta làm gì ta phải làm đó. Cảm giác này cô không nghe thấy sao? Còn không mau bóp chân cho ta. Dạ thiếu gia, nô tỳ biết rồi. Ngoan đó, ta còn tưởng phải dạy dỗ thêm vài ngày nữa.少爷， Lực đạo này đã được chưa? Cũng tạm được.少爷， Xin người đừng bắt nô tỳ làm những việc nặng nhọc đó. Người đưa ra yêu cầu gì, nô tỳ đều đồng ý. Vậy phải xem biểu hiện của cô. Bây giờ bổn thiếu gia buồn ngủ rồi, hay là cô đi sưởi ấm giường trước đi. Vâng, thiếu gia. 少爷， Chu Vân xuất binh rồi, chỉ có một vạn quân gửi đi. Hắn chắc chắn muốn chiếm Sơn Hải Quan. 洪秀， Có nghe nhầm không? Không sai được, tin tức Triệu Trường Phong gửi đến hoàn toàn là thật. Ta còn tưởng Chu Vân định giở trò gì cơ. 没想到 Ngay từ đầu đã thấy rõ 是个废物。 Sơn Hải Quan dễ thủ khó công. Cho dù là Tiêu Giao Vương đích thân ra trận cũng cần 20 vạn đại quân mới có cơ hội. 1 vạn hắn căn bản không thể thắng. Là ta đã đánh giá cao Chu Vân rồi. Xem ra hắn chưa từng muốn thắng. Chúng ta thắng chắc vụ này rồi. Xuất binh ngay đi, không vội.
Chu Vân tiểu tử đó còn trốn trong hoàng thành làm rùa rụt cổ sao? Ta nghe nói hắn để Lý Nhược Tuyết công chúa ngày đêm sưởi ấm giường, thật là tiêu dao khoái hoạt. Lý Nhược Tuyết dám cướp nam nhân của ta. Đến lúc đó thiếu gia, người tỉnh rồi. Nô tỳ hầu hạ thế nào ạ? Hay là để nô tỳ hầu hạ người thay y phục rửa mặt? Tối qua hầu hạ không tệ, nhưng thay y phục rửa mặt trước tiên đừng vội. Bổn thế tử còn việc quan trọng hơn, cần cô đi làm. Thiếu gia, bệ hạ triệu kiến người vào cung. Đại quân đã đến Sơn Hải Quan. Đến rồi sao? Nhanh thật. Thông mạng rồi. Không ngờ thứ này thật sự có thể nhìn thấy tướng quân từ ngàn dặm. Tướng quân, chuẩn bị livestream để cho đám giặc lùn kia được thấy sức mạnh của khoa học kỹ thuật là gì. Vâng, chúng huynh đệ, theo ta. Quân ta đã đến Sơn Hải Quan. Theo tin tình báo, kẻ địch đã dốc toàn lực, khí thế rất mạnh. Chư vị Ái Khanh có đối sách gì không? Bệ hạ, ai cũng biết Sơn Hải Quan dễ thủ khó công. Cho dù là phái đi 1 triệu lính, không có tướng lĩnh giỏi cũng không thể nào công phá. Làm gì ai có kế gì chứ? Đều là lỗi của tên Chu Vân đó, Tiêu Giao Vương. Bệ hạ, Sơn Hải Quan bổn vương mang theo 20 vạn quân, vẫn còn một tia hy vọng. Nhưng hiện tại bổn vương không có ở chiến trường, chỉ sợ là khó. Nhưng đừng buồn, Vân Nhi của ta nhất định có cách. Chu Vân tên phế vật đó có cách gì? Bệ hạ, 1 vạn tướng sĩ này giờ này chỉ sợ đã toàn quân bị diệt. Bệ hạ, còn không trị tội Chu Vân, ta xem ai dám trị tội ta. Người tới thật đúng lúc, quân ta đã đến Sơn Hải Quan. Không biết kế sách tiếp theo của ngươi chính là đi chịu chết. Ngươi thân là tướng quân, không đến chiến trường đánh giặc, cả ngày ở trong hoàng thành tham sống sợ chết. Quân đội làm sao có kế sách? Ai nói không có? Ngươi chỉ là tên vô lại to mồm. Bổn vương không những ở cách xa ngàn dặm có thể điều khiển chiến trường từ xa, còn có thể khiến cho quần thần Đại Chu tham gia giết giặc, cùng công hiến sức lực. Còn dám ở đây lệ bịp thiên hạ, ngươi làm thế nào? Chẳng lẽ ngươi muốn người Đại Chu toàn bộ phải chết, ngươi mới vừa lòng? Thiếu gia, ta vào mạng được rồi, vào mạng được rồi. Ta vừa mới vào phòng live stream của tiểu đội trưởng, hắn nói ta like và bổ cổ xẻ là có thể giết 1 tên giặc. Ta bấm 3 lượt like và bổ cổ xẻ, đã giết 3 tên giặc qua rồi. Tổ gan, đây là nơi nghị sự của triều đình. Sao hạ, nô bộc hạ đẳng như ngươi có thể vào được? Kéo xuống chém đầu, ta xem ai dám. Sao Thái Bi lại tự tiện xông vào? Thái Bi trong trận chiến Sơn Hải Quan chiếm phần quan trọng trong việc giúp ta giành lại Sơn Hải Quan. Ta xem ngươi bị điên rồi. Cô ta chỉ là nữ nhi yếu đuối, làm sao giết được giặc? Huống chi là giết tên giặc qua cầm đầu. Ở Sơn Hải Quan cách đây ngàn dặm, nói người ngốc người còn không tin. Mọi người hãy xem. Các huynh đệ, xin chào mọi người, ta là đội trưởng Chu binh của Đại Chu. Ta đang ở hiện trường Sơn Hải Quan, bao vây tiêu diệt giặc qua. Mọi người hãy like và bổ cột xẻ nhé, để ta lấy động lực tiếp tục live stream bán hàng và không giết địch. Cảm ơn like của tiểu thư Thái Vi. Bây giờ ta sẽ giết vài tên giặc. Ba tên giặc lùn đã bị ta tiêu diệt. Các huynh đệ bổ cột xẻ nhé, xem chúng ta thu phục Sơn Hải Quan. Chuyện gì thế này? Cái này ta biết, là thuật truyền âm nghìn dặm của con ta. Thuật truyền âm này có thể nhìn thấy tình hình chiến trường. Còn việc giết giặc qua có liên quan đến cô máy mà con trai ta đã cho mọi người xem trước đó. Không sai, nếu chậm đoán không nhầm, cỗ máy mà Chu Vân đưa cho chúng ta có thể giúp binh sĩ Đại Chu ta ngay tại đây giành lại Sơn Hải Quan. Bệ hạ, sao người có thể tin hắn? Hắn rõ ràng là đang lẩy bịp thiên hạ. Đây rõ ràng là quỷ kế của Chu Vân. Đúng vậy, cách xa nghìn dặm, chỉ cần động ngón tay là có thể giết người. Làm gì có chuyện như vậy? Coi chúng ta là con nít 3 tuổi sao? Giết giặc từ xa ngàn dặm, ta muốn thử. Ta muốn giết 10 tên giặc qua. Ta cùng bọn chúng không thể hòa giải. Ta muốn giết 15 tên. Ta và giặc lùn không thể hòa giải. Mọi người đừng vội, bệ hạ đã cho các người sách hướng dẫn sử dụng rồi, các người cứ theo đó mà làm. Ta học được rồi. Ta muốn tặng Chu binh bộ thượng thư một lượt thích. Sở thượng thư tặng ta lượt thích, thuộc hạ xin đi giết giặc lùn ngay.
thật sự có thể điều khiển từ xa. Ta biết người lính này là xạ thủ trong quân đội, nằm trong số quân cử đi lần này. Ngay cả hộ bộ thượng thư cũng đã lên tiếng, chuyện này sao có thể là giả được. Ta cũng muốn thích giết sạch giặc lùn. Ta đã thích 80 cái rồi, giết cho ta, giết sạch cho ta. Binh bộ thượng thư, tốc độ tay của người kém quá. Ta đã tặng 180 lượt thích và bổ xẻ. Ta đã giết 180 tên giặc lùn rồi. Thống khoái, loạn rồi, loạn rồi. Đại chu chúng ta bị ưu thuật mê hoặc rồi. Các người vậy mà cũng thật sự tin. Trên màn hình lớn đều đang phát sóng trực tiếp tình hình chiến trường, tấn công Sơn Hải quan như lửa đốt. Đây mà còn là giả, vậy còn gì là thật nữa? Chà, ngươi làm mấy chuyện này cũng vô ích thôi. Binh lực của ngươi quá ít. Những vũ khí đó trông có vẻ lợi hại, nhưng mà đối phó với hỏa lực của Sơn Hải quan còn lâu mới đủ. Chờ giặc lùn phản ứng lại, phản công lại, 1 vạn binh mã của ngươi đều sẽ toàn quân bị diệt. Nói hay lắm. Vậy thì để các ngươi xem thử hỏa lực mới của ta đây. Sơn Hải quan xuất hiện lỗ hổng rồi. Đây là vũ khí gì vậy? Lợi hại đấy, Vân Nhi, ta bấm hơn 100 lượt thích. Đều không bằng một lần này của Chu Vân. Vũ khí này là cái gì vậy? Vũ khí 1 lượng vàng 1 xu, 10 xu có thể đổi 1 của lựu đạn. Nạp tiền vũ khí có thể giúp Sở Chim Mơ mình thích ném bom nhanh hơn. Ta nạp 10 xu, đồ nghèo kiết xác. Ta muốn 100 xu. Lần này chúng ta nhất định thắng Sơn Hải quan. Nạp, ta cũng muốn nạp. Báo cáo tướng quân, Sơn Hải quan đã chính thức bị chiếm. Honda tướng quân trên đường chạy trốn, có đuổi theo không? Đuổi, rõ. 3 canh giờ. Chiếm được cửa ải khó khăn từ ngàn đời, chưa từng có. Ta không phải đang mơ chứ? Một Sơn Hải quan chỉ mới là bắt đầu. Thần xin lĩnh mệnh, xuất phát tiền tuyến, xử Honda tướng quân, bắt sống thủ lĩnh giặc Hoa, giành lại Giang Sơn Đại Chu. Hảo. Được, vậy chấm ở Kinh Sư, đợi ngươi khải hoàn trở về. Sao phải đợi? Bệ hạ chỉ cần ở Kinh Đô xem cho kỹ là được. Đợi ta bình định xong giặc Hoa, bệ hạ sẽ là người đầu tiên biết. Nhưng mà bệ hạ, lai sờ chim này cần có tín hiệu. Ta đã dựng cột tín hiệu ở ngoại thành, bệ hạ nhất định phải bảo vệ cho tốt. Nếu không, lai sờ chim này sẽ không thể hoạt động. Đó là điều đương nhiên. Chấm ở Kinh Đô đợi ngươi. Giải quyết căn bệnh thế kỷ của thời Đại Chu. Vân Nhi của ta thật tài giỏi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. 3 canh giờ chiếm được Sơn Hải quan. Chu Vân hắn làm sao có thể làm được? Có phải bọn chúng đã báo cáo sai sự thật? Không thể nào, 3 ngày trước Chu Vân đã chiếm được Sơn Hải quan. 3 đội quân trên núi đã bỏ chạy. Không chỉ vậy, Chu Vân còn đích thân xuất chinh. Đi đến đâu là chiến thắng đến đó. Chỉ trong 3 ngày, phần lớn lãnh thổ bị Nhật chiếm đã thu hồi. Tốc độ giành lại Giang Sơn bị Nhật chiếm của Đại Chu nhanh như chớp. Vậy chẳng phải chúng ta thua rồi sao? Trọng điểm là tại sao Đại Chu lại xuất hiện một kỳ tài như vậy chứ? Các vị, bây giờ chúng ta đang đến gần quân Nhật rồi. Sẽ sớm thôi, có một cảnh lớn chỉ hôm nay, đảm bảo còn hoành tráng hơn lần trước. Ta đảm bảo tất cả những người kỳ cựu trong phòng live stream sẽ không phí tiền mạng. Mau tặng quà cho ta nào, quà càng nhiều, cảnh tượng càng hoành tráng và hấp dẫn. Số quà nhận được lần này gấp 10 lần so với lần oanh tạc Lâm Thành trước. Dù quân Nhật có đông đến đâu, gặp ta chỉ có con đường chết. Thiếu gia, những tàn binh của quân Nhật bị quân ta đánh bại đã bị thu thập, bọn chúng đã bị dồn về phía trước. Rất tốt. Quân Nhật ở ngay phía trước, đánh bại chúng. Bây giờ chỉ cần bắt được tên thủ lĩnh của Nhật Bổn để uy hiếp, mối nguy của Đại Chu sẽ được giải quyết dễ dàng. Bây giờ là lúc các người báo thù, ngoại trừ người trên núi kia, những tên Nhật Bổn khác giết càng nhiều càng tốt. Rõ. Bây giờ hãy theo ta, giết vào. Sao có thể không có ai? Quân Nhật đâu? Chẳng lẽ đã chạy hết rồi? Các con dân Đại Chu, các người đã bị ta bao vây rồi. Cái này. Giờ phải làm sao đây? Không thể nào. Sao người Nhật Bổn lại biết được Chu Vân muốn đánh úp doanh trại của bọn họ chứ? Xong rồi, Chu Vân rơi vào bẫy của người Nhật Bổn rồi, toàn quân sẽ bị diệt.
Giết đến kinh thành thì làm sao bây giờ? Lúc này mà lai cho vũ khí thì còn kịp không? Phần mềm lai sờ chim bị ngắt không lai cho Chu Vân được nữa rồi. Ta đã báo tin cho Nhật Bổn trước cả tháng rồi. Chu Vân rơi vào bẫy. Tên ngốc Chu Vân lại dám nói cho chúng ta biết Tử Huyệt. Cái phòng tín hiệu đó đã bị chúng ta khống chế rồi. Tín hiệu lai sờ chim bị gián đoạn. Chu Vân không có viện binh đâu. Chu Vân lần này chết chắc rồi. Muốn đấu với ta, người vẫn còn non lắm. Chu Vân thật là ngốc. Bản thân đã bị bao vây rồi, giống như rùa trong hũ vậy. Người thật sự là ngốc. Quả nhiên là tên nhóc chưa từng ra trận, không có chút kinh nghiệm chiến đấu nào. Dễ dàng trúng kế như vậy. Lần này hắn tham công liều lĩnh, cho dù không chết trong tay người Nhật Bản thì triều đình cũng sẽ trị tội hắn. Việc cấp bách hiện giờ không phải là cãi nhau, mà là phải nhanh chóng cử binh ứng cứu Chu Vân. Vâng, bệ hạ. Thần lập tức phái người đi cứu viện. Bây giờ lập tức quỳ xuống đầu hàng. Hứa làm chó của Nhật Bổn chúng ta. Trở lại Đại Chu làm đối ứng cho ta. Bổn tướng quân sẽ khai ăn, tha mạng cho người. Chu Vân hắn biết chúng ta ở đây. Mọi hành động của hắn, nếu không hắn đã sớm quỳ xuống đầu hàng người Nhật Bổn rồi. Câm miệng. Con trai ta không phải loại người không có cốt khí như người. Tha cho ta. Ngươi tưởng là các ngươi đang bao vây ta sao? Kỳ thực là Bổn Thế Tử đang bao vây toàn bộ các ngươi. Từ lúc ngươi xuất hiện ở đây thì đã là đường chết. Cho dù ngươi có quỳ xuống cầu xin cũng vô dụng. Ta muốn xem thử ngươi có bản lĩnh gì. Bắt tên tiểu tử ngông cuồng này lại cho ta. Đưa hắn để đóng vai người chồng bất lực. Lên cho ta. Lão tử tích góp nhiều quả như vậy, xem ta cho các ngươi nổ tung. Lên cho ta. Hiện tại bắn cho ta. Bây giờ biết ai bao vây ai rồi chứ? Cha, không thể nào, điều này không thể nào. Tín hiệu trực tiếp không phải đã bị cắt đứt rồi sao? Chắc chắn có viện binh, chắc chắn có viện binh. Quả nhiên là con trai của ta. Lũ người ở này chắc chắn phải chết. Đại chú ta được cứu rồi. Chấm đã biết. Chấm có thể tin tưởng Chu Vân. Chu Vân sẽ thành công. Chờ Chu Vân chiếm được Sơn Hải Quan, ngay Khải Hoàn trở về, chấm muốn đích thân đón gió tẩy trần cho hắn. Này ngươi. Tiểu quỷ, thế nào? Ngươi tưởng Bổn Thế Tử rơi vào bẫy của ngươi sao? Kỳ thực Bổn Thế Tử cố ý cầu cá, lừa toàn bộ các ngươi. Nếu không thì làm sao có thể diệt hết các ngươi trong một lần được. Các ngươi thật tinh danh. Người Đại Chu các ngươi quá gian xảo. Triệu Trường Phong, người dám cấu kết với Chu Vân cùng nhau truyền tin giả cho chúng ta. Bổn tướng quân có thành quỷ cũng sẽ không tha cho người. Triệu Trường Phong quả nhiên là tên phế vật người. Triệu gia thế mà lại cấu kết với người Oa. Triệu Trường Phong, việc người Oa bao vây đều là do ngươi ở phía sau thông báo. Theo quốc pháp Đại Chu, ngươi đáng bị chém đầu. Triệu gia các ngươi có phải nên cho chấm một lời giải thích không? Bệ hạ, không dám, tất cả đều là giả. Ta và phụ thân sao có thể cấu kết với lũ giặc đó được? Đây đều là bọn chúng vào đường cùng, vu khống. Bệ hạ, oan uổng quá. Bệ hạ, lũ người Nhật Bổn kia vốn dĩ nham hiểm xảo trá, không thể tin lời chúng được, không tin được. Khạc ra máu. Triệu Trường Phong, ngươi trở mặt cũng thật nhanh đấy. Ngươi không sợ người Nhật này sẽ buồn sao? Lý Nhược Tuyết, cho hắn xem chứng cứ. Xem đi. Triệu Trường Phong, ngươi còn gì để nói nữa không? Không chỉ cấu kết với A Quốc, còn cấu kết với Bắc Ly. Các người chính là phản quốc. Đổ vô lại. Ngươi dám hãm hại ta. Trước khi Chu Vân rời đi, ta đã muốn vạch trần ngươi rồi. Nếu không phải Chu Vân nói phải đợi đến lúc các người lộ mặt mới vạch trần toàn bộ âm mưu của các người, thì các người đã không sống đến bây giờ rồi. Ngươi dám vu oan cho ta, đủ rồi. Kéo hai tên này xuống cho chấm. Hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh video mới nhất. Bệ hạ, oan uổng cho thần. Bệ hạ, nhân chứng vật chứng đều có đủ. Các người còn chối cãi gì nữa? Triệu thừa tướng,
Đúng là một bề tôi tốt của trẫm đấy. Thông đồng với địch phản quốc. Từ hôm nay trở đi, họ Triệu ở Đại Chu ta sẽ bị Chu Di tang tộc. Người đâu? Kéo ra trảm. Bệ hạ tha mạng. Thông đồng với địch phản quốc là trọng tội. Chu Di kiều tộc cũng không phải là quá đáng. Một lũ ngốc. Chỉ cần dùng chút thủ đoạn là lũ chuột nhắt các người đã lộ nguyên hình rồi. Thật là sảng khoái khi Đại Chu đối phó với hai tên ngốc các người. Chu Vân, người có dám thả bổn tướng ra công bằng mà quyết đấu một trận không? Đầu óc bị đánh hỏng rồi sao? Bổn thế tử có thể một súng bắn chết người. Tại sao phải công bằng mà quyết đấu với người? Rắc rối vậy làm gì? Đợi đã. Người không thể giết ta, Hoa quốc ta. Ngoài khơi còn rất nhiều chiến thuyền lớn. Chúng ta còn có thủy quân. Người giết ta, Đại Chu các ngươi suốt ngày không được yên ổn. Điều lão tử ghét nhất chính là bị người khác uy hiếp. Không, đây không phải uy hiếp. Chu Vân, xin hãy tha cho ta làm chó cho người. Ta đem tình báo của Á quốc toàn bộ nói cho người biết. Ta làm đối ứng cho người. Bần少, Diệt Á quốc dễ như trở bàn tay. Lão tử cũng chẳng thiếu con chó như người.少爷， Vừa dò la được Bắc Ly hoàng tử bị mắc kẹt, có nên đi hay không? Tiêu công chúa kia cũng đang ở đó. Tình cờ bổn thiếu gia thiếu người xoa bóp chân. Thuận đường thu nốt cả Bắc Ly. Go. Không ngờ nơi này lại có nhiều Á quốc mai phục như vậy.三哥， Chúng ta mất liên lạc với quân chủ lực. Đáng chết, ngựa mất móng trước. Chẳng lẽ bỏ mạng ở đây sao? Nếu cứ chết như vậy, vậy Chu Vân đã đến lúc nào rồi còn nghĩ đến tiểu tử đó? Báo. Phía trước phát hiện quân đội Đại Chu. Thống khoái, đám cướp biến cố dồn chết chúng ta, trong nháy mắt lại bị tiêu diệt toàn bộ. Thực lực như vậy, thì ra những gì nói trước đó đều là thật. Ta đã nói rồi, diệt trừ Á quốc dễ như trở bàn tay. Chu Vân, ngươi thực sự mất 3 canh giờ để thu phục Sơn Hải Quan. Vậy những người Á quốc vừa rồi đều là do ngươi làm. Thiếu gia nhà ta bách chiến bách thắng, giờ Á quốc đã bị diệt trừ. Honda tướng quân đã chết rồi. Đây chính là đầu của Honda tướng quân, có thể thay đổi cục diện. Trong thời gian ngắn như vậy đã thu phục được Giang Sơn Đại Chu. Thực lực như vậy thật đáng sợ. Nếu Chu Vân xâm chiếm Bắc Ly chúng ta, tuyệt đối không chống đỡ nổi 3 ngày. Chu Vân đối với chúng ta ân cứu mạng nhiều lần. Sức mạnh như vậy, muốn diệt Bắc Ly chúng ta dễ như trở bàn tay. Không bằng chúng ta thực hiện lời hứa, cam tâm thần phục. Bắc Ly chúng ta mới có thể sống sót. Tiêu hoàng tử, lời hứa trước đó Bắc Ly nguyện với Đại Chu xưng thần. Được. Hả? Chúc mừng bệ hạ, thu phục được Giang Sơn Đại Chu. Tất cả cướp biển Nhật Bổn đã bị tiêu diệt. Bắc Ly đã phái sứ thần đến chính thức thần phục. Lãnh thổ Đại Chu ta rộng lớn chưa từng có. Chu Vân chỉ huy sứ, công lao to lớn. Ban thưởng kim bài miễn tử, phong làm đế sư. Tạ bệ hạ, Sơn Hải Quan đã được lấy lại. Đại Chu ta lại nắm giữ yết hầu của hải tặc. Từ giờ trở đi, chúng ta sẽ ở đó đóng quân phòng thủ, không cho bất kỳ tên giặc oa nào có cơ hội lợi dụng. Cha, không cần phải phiền phức như vậy. Ngày mai con sẽ tiêu diệt hết đám hải tặc oa đó, trừ hậu họa cho Đại Chu. Con vừa mới thắng trận trở về, chẳng lẽ lại muốn xuất chiến? Hải chiến hung hiểm, cần phải thận trọng. Cần gì phải chiến đấu trực tiếp. Con đã chuẩn bị máy bay không người lái. Đến lúc đó, cách xa ngàn dặm cũng phá hủy chúng. Mọi người hãy xem nhé. Thật là lợi hại. Trong vòng 3 ngày, trên thế gian này sẽ không còn Hoa quốc nữa. Bệ hạ, bổn thế tử chuẩn bị màn bắn pháo hoa này
Có đẹp không? Chu Vân, ngươi lập nên kỳ tích như vậy, các vùng ven biển của Đại Chu ta sẽ được yên bình, không còn tai họa. Đến lúc đó, chức đế sư ta thấy không hài lòng lời hứa ban đầu của bệ hạ. Người còn nhớ đến không? Chấm sẽ giữ lời hứa của mình.